xin chào ạ. 날이 많이 더워졌습니다. 날이 많이 더워졌어요. Thời tiết thì càng ngày càng trở nên nóng hơn rồi ạ. 한 주가 많이 더우셨죠? Một tuần vừa qua thì mọi người rất nóng đúng không ạ? 네, 이런 더울 날에는 콩카페에 가가지고 코코넛 커피 한 잔 마시면 참 좋은데요. Vào cái ngày nóng bức như thế này á, được đi vào quán cộng cà phê rồi uống một cái cốc cà phê dừa thì sẽ rất mát đúng không ạ? 그래도 또 저희는 주님의 은혜에 감사해서 또 말씀 들으러 이렇게 오신 거죠. Nhưng mà chúng ta thì không có đi đến đó mà chúng ta bởi vì cảm tạ ân điển của Đức Trời nên đã đến đây để nghe lời của Chúa đúng không ạ? 네, 같이 기도하고 시작하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để bắt đầu nhé. 사랑과 은혜가 풍성하신 우리 아버지 하나님 진심으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời, Ngài là Cha của chúng con, là đấng đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. 죄인인 저희를 위해 십자가에서 보혈을 흘려주심으로 저희 모든 죄를 단번에 영원히 사해 주신 은혜 진심으로 감사드립니다. Chúa, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa bởi vì ân điển đáng kinh ngạc của Ngài, đó là Ngài đã dùng huyết báu của Ngài để tẩy sạch mọi tội lỗi của chúng con và đã ban cho chúng con sự cứu rỗi. 그 은혜로도 너무나 감사한데 주님 몸된 교회 가운데 인도해 주셔서 하나님의 말씀으로 또 믿음의 교제로 아버지와 형제자매님들의 사랑과 은혜로 저희 마음에 힘을 주시고 위로해 주심도 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con cũng xin dâng lời cảm tạ Chúa bởi vì không chỉ như vậy mà Ngài còn cho chúng con được ở trong hội thánh thân thể của Chúa, để cho chúng con có các anh chị em để chúng con có thể được cùng nhau nghe lời của Chúa, có được cái buổi thông công bằng đức tin và có thể yêu thương lẫn nhau và đón nhận được ân điển của Đức Chúa Trời thông qua tình yêu thương các anh chị em. 내 안에 거하라 모이기를 힘쓰라라는 말씀에 순종하여 저희 오늘 주님 안에 함께 모였습니다. Chúa ơi, chúng con ngày hôm nay đã nhóm họp tại nơi đây vâng phục theo đúng như lời của Chúa đã nói rằng hãy cứ ở trong ta. 아버지께서 각 사람의 마음과 사정을 아시오매 각 사람에게 필요한 말씀의 빛으로 그 마음 가운데 비춰주시길 기도드립니다. Bởi vì Đức Chúa Trời Ngài là đấng biết rõ hết mọi sự tình và hoàn cảnh của từng người. Vậy xin Chúa Ngài hãy dùng lời của Chúa để soi dọi vào trong tấm lòng của từng người. 아버지의 말씀으로 저희 영혼을 소생시켜 주셔서 남은 생에 더욱 감사하는 마음으로 열정으로 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa hãy dùng lời của Ngài để hồi sinh lại tấm lòng của chúng con, để trong phần đời còn lại này chúng con có thể sống một đời sống nhiệt huyết và sống báo đáp ân điển của Ngài. 저에게 믿음을 더해 주시옵소서. Vậy xin Chúa hãy ban cho chúng con thêm đức tin hơn nữa. 아버지의 마음으로 또 아버지의 시선으로 모든 것들을 바라볼 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để chúng con có thể nhìn tất cả mọi thứ bằng cái tấm lòng và bằng cái tầm nhìn của Chúa. 저희를 통해서 더 많은 영혼들이 구원받을 수 있도록 저희 삶을 다스려 주시길 기도드립니다. Chúng con cầu nguyện xin Chúa hãy cai trị đời sống của chúng con, để thông qua đời sống của chúng con mà sẽ có nhiều những người mới sẽ nhận được sự cứu rỗi. 그래서 저희를 통해서 더 많은 영혼들이 구원받고 아버지께 영광이 되고 그 안에서 저희도 기뻐할 수 있도록 주님 도와주시옵소서. Xin Chúa hãy giúp đỡ để chúng con thực sự thông qua chúng con mà nhiều linh hồn mới sẽ nhận được sự cứu rỗi và chúng con có thể dâng được vinh quang lên cho Chúa và chính chúng con cũng có thể được hưởng niềm vui ở trong vinh quang đó. 오늘 이 시간 주 성령님께서 함께해 주셔서 각 사람의 마음에 아버지의 말씀을 심겨주시길 간절히 기도드립니다. Chúa ơi, vào ngày hôm nay chúng con khao khát cầu nguyện xin Chúa Ngài hãy ở cùng với từng người chúng con và gieo lời của Chúa, khắc vào lời của Chúa thật sâu ở trong tâm linh của từng người. 저희를 언제나 사랑하시는 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng lúc nào cũng yêu thương chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 네, 성경 출애굽기 21장입니다. Chúng ta mở sách Xuất Ai Cập Ký đoạn 21 ạ. Sách Xuất Ai Cập Ký đoạn 21 ạ. 출애굽기 21장 1절부터 6절입니다. Sách Xuất Ai Cập Ký đoạn 21 từ câu 1 đến câu 6 ạ. 읽어주세요. Từ câu 1 đến câu 6 ạ.
Đây là những luật lệ con phải truyền cho dân chúng. Khi con mua một người nô lệ hay Hebrew, người đó sẽ phục vụ 6 năm, đến năm thứ 7 người đó sẽ được tự do ra đi mà không phải trả tiền. Nếu người đó vào ở một mình thì sẽ ra đi một mình, nếu có vợ thì sẽ ra đi với vợ. Nếu người chủ cưới vợ và nếu vợ sinh được con trai hay gái thì người đó sẽ ra đi một mình, vợ và các con thuộc về chủ. Nếu người nô lệ nói tôi thương chủ, vợ và con cái tôi không muốn ra đi tự do, thì người chủ sẽ dẫn người đó đến trước mặt Đức Chúa Trời, đem lại gần cửa hay trụ cửa, rồi lấy mũi dùi xỏ tai để người đó sẽ phục vụ người chủ ấy trọn đời. 예, 오늘 같이 살펴볼 내용은 종에 대한 이야기, 귀를 뚫은 이야기, 종이 귀를 뚫은 이야기입니다. Và cái nội dung ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học và tìm hiểu, đó là cái câu chuyện liên quan đến người đầy tớ, nô lệ đấy ạ. Và là cái câu chuyện nói về cái đầy tớ bị dùi tai ạ. 예, 아시는 것처럼 출애굽기는 이스라엘 백성들이 이집트에서 탈출한 이야기입니다. Giống như mọi người biết thì đây là cái câu chuyện nói về cái việc mà xuất Ai Cập ký, là nói về câu chuyện Israel đi ra khỏi Ai Cập đấy ạ. 이스라엘 백성들이 홍해를 통과해서 광야로 들어가죠. 바로 가나안 땅 들어가기 직전에. Đó là cái lúc mà dân Israel sau khi mà đi qua biển đỏ thì trước khi mà đi vào đất Canaan ạ. 그들은 가나안 땅으로 들어가지 않고 시내산에서 하나님의 율법을 수여받습니다. Họ đã không có đi vào đất Canaan luôn, mà họ đã ở trên núi Sinai và đã nhận được cái luật mà pháp từ Đức Chúa Trời ạ. 그리고 그 율법을 범했을 때 그 죄를 용서받을 수 있는 성막, 하나님께서 함께 하시는 그 성막을 짓는 일을 하는데 1년 정도 시간을 보냅니다. Rồi họ đã trải qua, sau khi mà họ đã nhận được cái điều răn của đời trời, gìn giữ cái luật pháp của đời trời như thế vậy, thì họ đã mất khoảng 1 năm để xây dựng đền tạm. 그래서 출애굽기는 세 부분으로 나눌 수 있는데요. Thì sách xuất Ai Cập ký thì có thể được chia thành 3 phần ạ. 이스라엘 백성들이 이집트에서 탈출한 이야기를 일부라고 한다면 Gọi cái câu chuyện mà Israel đi ra khỏi Ai Cập là phần 1. 시내산에서 율법을 수여받는 내용을 2부라고 할 수 있습니다. Vậy thì có thể gọi cái việc mà trao nhận cái luật pháp ở trên núi Sinai đó là phần 2 ạ. 그리고 나서 성막을 짓는 내용을 3부라고 할 수 있어요. Rồi sau đó là cái nội dung nói về việc xây dựng đền tạm, thì đó có thể gọi là phần 3. 그 시내산에서 율법을 수여받는 내용이 출애굽기 20장부터 나옵니다. Và cái nội dung về việc là trao nhận cái luật pháp đó ở trên núi Sinai thì được xuất hiện từ trong sách xuất Ai Cập ký đoạn 21 trở đi ạ. 출애굽기 20장에는 여러분이 잘 아시는 이스라엘 백성들이 지켜야 할 대표적인 10가지 계명이 나와 있죠. Ở trong sách xuất Ai Cập ký đoạn 20 thì có xuất hiện 10 cái điều răn mà dân Israel phải gìn giữ, mà mọi người cũng biết rõ rồi đúng không ạ? 10계명입니다. Đó là 10 điều răn ạ. 그리고 이제 21장부터 23장까지는요. 민법이라고 할 수 있는 그런 법들이 나와요. Và từ đoạn 21 đến đoạn 23 trở đi thì có xuất hiện luật mà có thể gọi đó là luật dân sự. 실제로 이스라엘 백성들이 일상생활 가운데 어떤 법들을 지켜야 되는지 자세히 나와 있습니다. Và trong những cái đoạn đó thì có ghi chép rõ chi tiết là dân Israel trong lúc mà sinh hoạt trên đời sống thực tế đó thì họ cần phải tuân giữ những cái gì ạ? 근데 20장 10계명 이후에 가장 첫 번째로 나오는 법이 종에 대한 법이에요. Nhưng mà 20장에 10계명이 나오고요. ở trong sách xuất Ai Cập ký đoạn 20 thì xuất hiện 10 điều răn. 그리고 21장에 처음으로 나오는 법이 종에 대한 법입니다. Và đoạn 21 thì cái luật xuất hiện đầu tiên đó là nói về cái luật về nô lệ. 종은 노예를 말하는 겁니다. Nô lệ đấy ạ. 인류 역사 가운데 많은 노예가 있었죠. Ở trong lịch sử nhân loại thì đã có nhiều nô lệ đúng không ạ? 이스라엘 백성들도 이집트에서는 노예였습니다. Và dân Israel cũng đã từng làm nô lệ ở Ai Cập ạ. 그들에게는 어떤 자유도 없었습니다. Và đối với những người đó thì họ không có một cái quyền tự do gì hết. 인권도 없었죠. Cũng không có nhân quyền ạ. 시키는 대로 일해야만 했습니다. Và họ đã phải sống mà sai như thế nào thì phải làm theo đúng như thế vậy ạ. 이집트에서 400년 동안요. Và sống như thế vậy ở trên đất Ai Cập 400 năm ạ. 흙 이기기도 하고 벽돌도 만들고 농사도 짓고 Cũng làm chín đất này, rồi nung gạch này, rồi cũng xây các thứ đồ. 그런데 잠깐이라도 쉬면 채찍에 맞는 일도 있었고요. Nhưng mà nếu như mà chỉ cần dừng lại một chút thôi là cũng sẽ bị người ta đánh đòn ạ. 그것들도 잘 감당할 수 없으면 죽여서 그냥 죽이는 일도 다반사였습니다. Và nếu như vậy cũng không thể chịu đựng được thì thậm chí là còn phát sinh cả cái việc là bị giết chết nữa. 그 노예의 역사는 우리 시대까지 이어지고 있죠. Và cái
cái lịch sử của nô lệ đó thì đến thời đại của chúng ta bây giờ vẫn còn. 미국은 다인종 국가인데요. Đất nước Mỹ là đất nước đa quốc tịch à? 여전히 인종 차별이 있습니다. Nhưng mà vẫn còn cái việc mà phân biệt chủng tộc ạ. 특별히 미국 남부 지역에서 흑인들에 대한 차별이 아직까지 남아 있다고 해요. Đặc biệt là người ta còn nói rằng ở phía Nam Mỹ hiện tại bây giờ người ta vẫn còn phân biệt chủng tộc người da đen ạ. 한 60년대, 70년대까지만 해도요. 흑인이 묵을 수 있는 호텔이 따로 있었답니다. Và đến chỉ tính đến năm khoảng 60 70 thôi là hồi đó là vẫn còn cái việc mà để riêng những cái chỗ ở khách sạn riêng cho những người da đen. 그리고 흑인들이 갈 수 있는 상점이 따로 있었고요. Rồi cũng có những cái cửa hàng riêng biệt chỉ dành cho người da 흑인들이 đen. 갈 수 있는 화장실이 따로 있었대요. Rồi cũng có riêng những cái nhà vệ sinh chỉ người da đen được đi ạ. 흑인들이 먹을 수 있는 물이 따로 있었답니다. Rồi người ta còn nói là có cả cái nước dành riêng cho người da đen uống ạ. 그러한 의식들이 지금도 사라지지 않고 있어요. Và những cái nhận thức, những cái tư tưởng như thế vậy thì đến bây giờ người vẫn chưa có biến mất đâu ạ. 우리 시대는 자유 시대라고 할 수 있는데요. Có thể gọi thời đại của chúng ta là cái thời đại tự do. 이때도 이러하다면 이 말씀의 배경이 되는 3,500년 전에는 노예에 대한 사람들의 시선, 인식이 어땠을까요? Nhưng mà dựa trên cái câu kinh dựa trên cái câu kinh thánh, bối cảnh của cái lời kinh thánh này như thế vậy là cách đây 3.500 năm trước như thế. Vậy thì 노예에 대한 cái nội dung nói về nô lệ đó là như thế nào ạ? 그때 노예에 대한 법이 있었을까요? Lúc đó thì liệu rằng đã có luật về nô lệ chưa ạ? 노예를 보호해 주는 법 있었을까요? Liệu rằng có cái luật là bảo vệ nô lệ bao giờ chưa ạ? 없었습니다. Không có đâu ạ. 그때는 그냥 농장주가 자기 하기 나름이에요. Lúc đó là chủ nông trại muốn làm thế nào thì làm như thế vậy ạ. 만약에 노예가 도망을 갔습니다. Giả sử nếu như mà nô lệ mà chạy trốn ạ, 그러면 그 노예를 잡기 위해서 한국에서는 추노라고 하죠. 노예 사냥꾼을 보내서 잡아옵니다. vậy thì chủ nông trại, chủ đấy sẽ sai người săn nô lệ đi để bắt cái tên nô lệ đó về ạ. 그래서 많은 노예들 앞에서 채찍질을 한대요. Bắt về rồi xong bắt đầu đánh đòn thật nặng ở trước mặt nhiều nô lệ khác ạ. 본보기를 보여주는 거죠. Để làm gì ạ? Để làm gương đúng không ạ? 더 악한 농장주 같은 경우에는 Và đối với cái trường hợp mà chủ mà còn độc ác hơn á, thì 그 산채로 이 개들을 풀어가지고요. 개들이 뜯어먹게 했답니다. người ta còn nói rằng cái chủ độc ác đó còn thả hết những cái con chó săn ra để cắn thịt sống luôn cái tên nô lệ kìa. 이게 몇백 년 전 이야기예요. Và đây là cái câu chuyện của mấy trăm năm trước đấy ạ. 근데 성경은 수천 년 전 이야기잖아요. Nhưng mà sách kinh thánh là cái câu chuyện của hàng mấy nghìn năm trước đúng không ạ? 근데 놀랍게도 하나님께서 십계명 이후에 주신 법이 노예에 대한 법입니다. Nhưng một điều đáng kinh ngạc ở đây đó là sau khi ban bố 10 điều răn xong á, thì cái luật đầu tiên Đức Trời ban bố đó là luật về nô lệ đấy ạ. 이 노예에 대한 법에는 그 어떤 잔혹한 모습도 보이지 않아요. Và ở trong cái luật nô lệ này của Đức Chúa Trời á, thì không có thấy một cái sự đàn áp chế nào đâu ạ. 어떤 압제라든지 학대라든지 인권을 탄압하는 모습도 보이지 않습니다. Cũng không thấy được cái sự đàn áp hay là bức hại các thứ đâu ạ. 이제 함께 살펴볼 텐데요. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm hiểu cái nội dung này ạ. 지금 생각을 해도 너무나 파격적인 내용이 있는 거예요. Nếu như mà suy nghĩ theo cái 지금 우리 기준으로 봐도 khi mà chúng ta xem xét cái nội dung như này thì chỉ cần bằng cái tiêu chuẩn của chúng ta bây giờ thôi, chúng ta cũng thấy là đây là một cái nội dung nó mang tính phá cách đấy ạ. 그러니까 하나님께서 십계명 이후에 노예에 대한 법을 주셨다는 것을 통해서 알 수 있는 게 있습니다. Thông qua cái việc Đức Trời ban cho dân Israel về cái luật nô lệ đó thì chúng ta có thể biết được một điều như này ạ. 하나님께서는 가난한 사람, 약한 사람, 천한 사람들을 항상 생각하신다는 거예요. Đó là Đức Chúa Trời luôn luôn nghĩ đến những người nghèo, những người yếu đuối và những người thấp hèn ạ. 하나님은 고아, 과부, 나그네들을 생각하십니다. Đức Chúa Trời luôn nghĩ cho những bà quá phụ, những người tha hương ạ. 한번 구체적으로 살펴볼게요. Chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu chi tiết hơn nhá. 1절입니다. Câu 1 ạ. 내가 백성 앞에 세울 율례는 이러하니라. Đây là những luật lệ còn phải truyền cho dân chúng ạ. 하나님이 주신 법입니다. Đây là luật mà Đức Trời đã ban cho ạ. 2절에 Câu 2. 내가 히브리 종을 사면
Khi con mua một người nô lệ Hebrew, 어떤 종을 사면요? nếu mà mua một nô lệ như thế nào ạ? 히브리종. Người nô lệ Hebrew đúng không ạ? 히브리 사람은 이스라엘 사람들 유대인입니다. Hebrew ở đây là người Israel, là người Do Thái đấy ạ. 이스라엘 민족 중에 어떤 사람이 종이 된 거예요. Ở trong dân Israel như vậy là có ai đó để trở thành nô lệ ạ? 어떻게 하다 종이 됐을까요? Như thế nào mà lại thành nô lệ như thế vậy ạ? 남의 물건을 훔친 거예요. Đó là đi ăn trộm đồ của người khác ạ. 남에게 피해를 준 겁니다. Rồi gây thiệt hại cho người khác ạ. 그런데 배상할 수 있는 능력이 안 돼요. Nhưng mà không có cái khả năng để bồi thường lại ạ. 그러면 그 집에 가서 일을 해야 됩니다. Nếu vậy thì phải đi đến cái nhà mà mình gây hại đó để làm việc ạ. 피해를 준 금액을 일을 해서 갚는 거죠. Tức là phải làm việc để trả lại cái tiền mà mình đã gây hại cho người bị hại ạ. 이 성경에 보면 남의 물건을 훔쳐서 들키게 되면 그 사안에 따라서 형벌이 달라집니다. Ở trong sách Kinh Thánh thì có nói rằng khi mà gây hại, 물건을 훔치거나 khi mà ăn trộm đồ của người khác hay là gây hại cho người khác thì tùy theo cái vụ án đó như thế nào thì cái sự bồi thường, cái tiền bồi thường là khác đi ạ. 실수로 한 건지 의도를 가지고 한 건지 치밀한 계획을 세워서 한 건지에 따라서 그 보상액이 달라져요. Tức là cái việc bồi thường đó nó sẽ khác đi tùy theo cái việc mà là cố tình gây hại như vậy hay là do vô tình gây hại như thế vậy hay là lên kế hoạch rồi cố tình gây hại ạ. 두 배를 물어줘야 되는 경우도 있고요. Cũng có những cái trường hợp mà phải trả bồi thường gấp đôi ạ. 아니면 자기가 피해를 준 금액의 20%를 더해서 배상하는 경우도 있습니다. Hoặc là cũng có những cái trường hợp mà phải bồi thường thêm 20% so với cái điều mình đã gây hại. 아니면 4배를 물어줘야 되는 경우도 있어요. Rồi hay là cũng có những cái trường hợp mà cần phải bồi thường lại gấp 4 lần ạ. 네, 사안에 따라 다릅니다. Tức là mỗi mà tùy theo cái vụ án khác nhau thì cái tiền bồi thường sẽ khác đi ạ. 그런데 배상해줄 능력이 안 되면 Nhưng mà nếu như mà cái không có khả năng để bồi thường, 자기가 피해를 준 사람의 집에 가서 일을 해서 그 금액을 변상해 주는 거예요. vậy thì sẽ đi đến cái nhà mà mình gây hại đó để làm việc ạ và bồi thường bằng cái tiền công mình làm việc ở nhà đó ạ. 우리 시대 형벌과는 다르죠. Nó khác với cái hình phạt của thời đại chúng ta đúng không ạ? 우리 시대는 어떤 형벌이 있죠? Thời đại của chúng ta thì có những cái hình phạt gì ạ? 남이 나에게 피해를 끼쳤습니다. Người khác đã gây hại cho mình. 그러면 이제 합의를 보자고 하죠. Vậy thì sẽ thường là sẽ thỏa thuận đúng không ạ? 아니면 변상을 요구합니다. Hoặc là đòi tiền bồi thường ạ. 그런데 그 변상 금액이 피해 금액에 비해서 많이 부족할 때가 많아요. Nhưng mà có nhiều lúc á, thì cái tiền bồi thường đó lại rất là thiếu so với cái việc mình đã bị hại ạ. 나는 피해를 이만큼 받는데요. Mình thì đã bị hại bằng này. 보상해 주는 금액은 작을 때가 많습니다. Nhưng mà có nhiều lúc thì cái tiền bồi thường lại nhỏ ạ. 더 나아가서 우리 시대에는요. 피해자가 변상해 줄 능력이 없으면 감옥에 보내잖아요. Và thêm nữa ở thời đại của chúng ta, nếu như mà người gây hại mà không có khả năng để bồi thường như thế thì cũng có khi người ta bắt vào tù đúng không ạ? 근데 문제는 Nhưng mà vấn đề ạ, 가해자는 감옥에 가지만 người gây hại ấy thì phải đi tù rồi. 피해자는 자기가 피해 본 거에 대해 보상받을 수 있는 길이 없는 거예요. Nhưng mà người bị hại lại không có cái con đường gì để nhận được cái sự bồi thường về sự thiệt hại của mình ạ. 이 경우는 합당하지 않은 거죠. Cái điều này nó không có hợp đáng đúng không ạ? 그래서 성경에는 징역형이 없습니다. Thế nên ở trong sách Kinh Thánh thì không có cái án tù đâu ạ. 징역 1년, 징역 5년, 징역 10년 없어요. Không có cái hình phạt gọi là án tù 1 năm, 5 năm hay 10 năm đâu ạ. 채찍을 때리는 경우는 있어도 Cho dù là đã có những cái trường hợp mà đánh đòn đi chăng nữa, 배상을 해주는 경우는 있어도 rồi cho dù là đã từng có việc mà bồi thường cho đi chăng nữa, 이렇게 일을 시키는 경우는 있을지라도 징역형은 없습니다. rồi cũng đã có cái việc là sai làm việc như này chăng nữa, nhưng mà đã không trong sách Kinh Thánh thì không có cái án tù ạ. 또 한국은 감옥을 교도소라고 하거든요. Mà ở bên Hàn Quốc thì gọi trại giam là trại cải tạo ạ. 죄인들을 교정시키고 교화시켜서 바른 길로 인도해서 보낸다라는 뜻인데 Từ trại cải tạo ở đây có nghĩa là sẽ giáo hóa để dạy dỗ để cho những người phạm tội đó được trở nên tốt hơn rồi đi ra ngoài. 근데 죄인들이 교도소에서 죄를 배워오는 경우도 많거든요. Nhưng mà lại có nhiều trường hợp tội nhân đi vào trong trại cải tạo như thế nên lại học tội lỗi rồi đi ra. 그래서 성경에서는 누군가에게 피해를 입히면 Thế nên trong sách Kinh Thánh thì có nói rằng khi mà gây hại cho ai đó, 똑같이 배상을 해주거나 vậy thì hãy bồi thường lại đúng y như thế vậy. 배상할 능력이 없으면 일을 해서 갚으라고 하는 겁니다. Còn nếu như mà không có khả năng để bồi thường thì hãy làm việc và trả. 근데 종이 돼서 일을 해서 보상을 해주면요 좋은 점도 있습니다. Và cái việc mà làm việc
chồng. 종이 되어서 Cái việc mà trở thành nô lệ rồi làm việc để trả cái tiền bồi thường đó cũng có cái điểm tốt đấy ạ. 자기가 자기 손으로 일을 해서 피해 금액을 갚으니까요. Bởi vì bằng chính tay của mình làm việc như thế vậy và trả cái tiền bồi thường đó mà. 그 기간을 채우면 당당한 마음이 생길 수도 있어요. Thế là khi mà cái khoảng thời gian mình cần phải làm việc đó mà đã hoàn tất rồi á, thì mình có thể dạn dĩ đường chính được ạ. 또 과거에는 비록 잘못을 했지만 Và cho dù là quá khứ mình đã mắc lỗi lầm đi chăng nữa, 그 대가를 치른 것이니까요. nhưng mà bởi vì mình đã trả cái giá của lỗi lầm đó rồi, 또 새로운 마음으로 시작을 할 수도 있겠죠. nên là mình có thể được bắt đầu với một cái tấm lòng mới, đúng không ạ? 그리고 이제 가해자가 피해자의 집에서 종의 일을 하면서 살다 보면요. Và khi mà người gây hại á, làm nô lệ ở nhà của người bị hại rồi làm việc sống ở đó như vậy, 자기가 실제로 어떤 피해를 끼쳤는지 그 피해로 인해서 가족들이 얼마나 슬퍼하고 힘들어하는지 눈으로 볼 수 있잖아요. thì chẳng phải là cũng có thể nhìn thấy được trực tiếp bằng mắt của mình là bởi vì mình gây hại như vậy nên là gia đình này đã phải chịu vất vả, khổ sở và mệt mỏi như thế nào, đúng không 그 ạ? 죄의 결과가 얼마나 심각한지 스스로 깨달을 수 있는 기회도 되는 겁니다. Và cũng trở thành một cơ hội để có thể nhận biết rằng cái kết quả của tội lỗi, cái hậu quả của tội lỗi là như thế nào. 그러면 이제 죄를 짓지 않아야겠다라는 결심을 할 수도 있겠죠. Nếu vậy thì cũng sẽ có thể đưa ra một cái sự quyết tâm là mình sẽ không phạm tội lỗi nữa. 다른 나라의 종들은 한번 종이 되면 해방되기가 힘듭니다. Nếu như mà đã trở thành nô lệ của một quốc gia khác rồi thì sẽ khó để có thể được giải phóng ra khỏi cái ách nô lệ đó. 심지어 부모가 노예면 자기 자녀들도 노예가 되는 게 다반사죠. Và thường thì sẽ có cái việc mà đời cha sang đời con luôn, đúng không ạ? Tức là bố mẹ mà là nô lệ thì con cái cũng thành nô lệ luôn ạ. 그러면 노예들에게는 희망이 없는 거예요. Như vậy thì đối với những người lệ như thế vậy thì không có cái niềm hy vọng ạ. 그냥 절망뿐입니다. Chỉ là cái sự tuyệt vọng mà thôi ạ. 근데 하나님께서는 Nhưng mà Đức Chúa Trời ạ, 죄의 그 결과를 치르고 나면 7년째에 나올 수 있다 하시는 거예요. Đức Chúa Trời đang nói rằng chỉ cần chi trả cái giá của mình, 6년 동안 죄값을 갚으면 chỉ cần trả giá tội lỗi của mình trong vòng 6 năm như vậy 7년째에는 자유인이 될 수 있다라는 법을 주신 thì 거예요. đến năm thứ 7 sẽ có thể được trở thành người tự do. Đức Chúa Trời đã ban cho cái luật như thế ạ. 2절입니다. Ở trong câu 2 ạ. 내가 히브리 종을 사면 그가 6년 동안 섬길 것이요 제7년에는 값없이 나가 자유할 것이며. Khi con mua một người nô lệ Hebrew, người đó sẽ phục vụ 6 năm, đến năm thứ 7 người đó sẽ được tự do ra đi mà không phải trả tiền. 이제 6년 동안 종이 돼서 그 집에서 일을 해서 죄값을 다 치렀습니다. Trở thành nô lệ ở trong nhà đó và làm việc để trả giá cái trả giá đó trong vòng 6 năm ạ. 제7년에는 값없이 나가 자유할 것이며. Nhưng mà đến năm thứ 7 thì sao ạ? Thì được tự do ra đi mà không phải trả tiền ạ. 이제 값없이 나가는 날이 온 겁니다. Sẽ đến cái ngày mà được đi ra khỏi đó mà không phải trả tiền ạ. 근데 성경은 놀랍게도 Nhưng mà một cái điều đáng kinh ngạc ở trong sách Kinh Thánh đó là 그냥 값없이 나가는 게 아니라 không phải là chỉ đi ra không phải trả tiền đâu, 이 종이 새로 출발을 할 수 있도록 주인이 도와주라고 말씀하셔요. mà trong sách Kinh Thánh còn đang nói rằng là chủ phải giúp đỡ cho hậu đãi cho người đó để khi người đó đi ra khỏi nhà thì có thể có được một cái sự xuất phát điểm mới tốt ạ. 여기는 안 나와 있는데요. 접어두시고 신명기 Ở đây thì 15장입니다. không có ghi cái nội dung đó đâu. Chúng ta hãy mở sách dân số ký nhá, kẹp sách này lại ạ. 신명기 15장 Sách phục truyền luật lệ ký ạ, đoạn 15. 12절에서 14절이에요. Đoạn 15 từ câu 12 đến câu 14 ạ. 먼저 12절입니다. Câu 12 trước nhỉ. 내 동족 히브리 남자나 히브리 여자가 내게 팔렸다 하자 만일 6년을 너를 섬겼거든 제7년에는 너는 그를 놓아 자유하게 할 것이요. Khi một anh em hay chị em là người Hebrew bán mình cho anh em thì họ sẽ phục vụ anh em trong 6 năm, nhưng đến năm thứ 7 thì anh em phải trả tự do cho họ. 방금 전에 출애굽기 21장이잖아요. Vừa giờ là trong sách Xuất Ai Cập Ký đoạn 21 đúng không ạ? 13절 14절은 같이 읽겠습니다. Câu 13, câu 14 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 그를 놓아 자유하게 할 때에는 공수로 가게 하지 말고 내 양 무리 중에서와 타작 마당에서와 포도주 틀에서 그에게 후히 줄지니 곧 내 하나님 여호와께서 내게 복을 주신 대로 그에게 줄지니라.
자유를 얻어서 나갈 때 그 종에게 종을 챙겨주라는 거예요. 후대해주라는 겁니다. Tức là khi mà trả tự do cho nô lệ đó để nô lệ đó đi ra thì cần phải hậu đãi á, phải hậu hĩnh á, cho nô lệ đó. 어떻게 보면 그동안 6년 동안 경력이 단절된 거잖아요. 사회 경력이. Bởi vì trong vòng 6 năm vừa qua thì bị mất đi cái 사회 경력이 단절됐다라고도 볼 수 있으니까요. 단절 끊어진 거예요. thì đã bị mất đi cái khả năng hoạt động kinh tế ở ngoài xã hội rồi. 그래서 자유를 얻고 새 출발을 할 수 있도록 주인이 도와주라 말씀하시는 Thế 거예요. nên Đức Trời mới nói với chủ ở đây là hãy giúp đỡ để cho người đó khi mà đi ra thì có cái nền để có thể bắt đầu mới lại. 그러면 주인이 억울할 수도 있잖아요. Như vậy thì 주인 입장에서는 về phía lập trường của người chủ thì có thể cảm thấy oan ức đúng không ạ? 그래서 그 다음 말씀이 있는 겁니다. Thế nên mới có cái câu Kinh Thánh ở phía sau như thế này ạ. 15절 같이 읽겠습니다. Câu 15 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 너는 애굽 땅에서 종 되었던 것과 내 하나님 여호와께서 너를 속하셨음을 기억하라. 그를 인하여 내가 오늘날 이같이 내게 명하노라. 그렇게 말씀하신 이유가 있었습니다. Đã có cái lý do tại sao Chúa nói như vậy ạ? 너도 이집트에서 노예였다. Bởi vì ngày trước con cũng từng là nô lệ ở Ai Cập mà. 그 400년 동안 대대손손 노예 생활하는데 얼마나 힘들었느냐. Cái việc mà con cứ sống từ đời này qua đời khác làm nô lệ ở Ai Cập như vậy là mệt mỏi và khó khăn biết bao nhiêu. 그런 너희를 내가 건져주지 않았느냐. Mà con như thế vậy mà chẳng phải ta cũng đã cứu con ra khỏi đó hay sao? 그래서 너희가 자유를 얻고 행복하게 사는 것 아니냐. Thế nên chẳng phải như thế nên là các con mới được tự do và mới đang được sống hạnh phúc như thế này hay sao? 너도 옛날 일을 생각하고 Con cũng hãy nghĩ đến cái chuyện ngày xưa của con. 그들의 고통을 채우라고. Và cũng hãy cảm thông cho cái sự đau đớn của những người nô lệ. 도와주거라 말씀하신 거예요. Và hãy giúp đỡ cho người nô lệ đó. Chúa đã nói như thế vậy ạ. 자, 다시 출애굽기 21장입니다. Chúng ta mở lại sách Xuất Ai Cập ký đoạn 21 ạ. 3절. Câu 3. 그가 단신으로 왔으면 단신으로 나갈 것이요 장가 들었으면 그 아내도 그와 함께 나가려니와. Nếu người đó vào ở một mình thì sẽ ra đi một mình, nếu có vợ thì sẽ ra đi với vợ. 이제 6년 동안 종일을 하고 나갈 때가 됐습니다. Đã làm nô lệ ở đó 6 năm rồi và bây giờ thì được đi ra khỏi nhà. 결혼을 안 하고 총각으로 집에 들어왔어요. Lúc mà đi vào cái nhà đó làm nô lệ thì là chưa có lấy vợ. 네, 그러면 일 끝나고 다시 그 몸으로 총각의 몸으로 나가는 겁니다. Vậy thì khi mà kết thúc việc rồi thì sẽ đi ra mà không có vợ đúng không ạ? 그런데 결혼한 상태에서 종이 됐어요. Nhưng mà đang ở trong cái trạng thái là kết hôn nhưng mà làm nô lệ thì sao ạ? 그러면 7년이 차면 그 아내랑 같이 나갈 수 있다는 겁니다. Vậy thì đến 7 năm rồi, đến năm thứ 7 rồi thì có thể đi cùng với vợ ra khỏi nhà đúng không ạ? 그러니까 남편이 잘못을 했으면 아내도 같이 종이 되었나 봐요. Chắc là bởi vì người chồng đã làm sai nên người vợ cũng trở thành nô lệ giống như vậy. 자, 그런데 4절입니다. Nhưng mà trong câu 4 ạ. 상전이 그에게 아내를 주므로. Nếu người chủ cưới vợ cho. 이런 경우도 있겠죠. Nhưng mà cũng có cái trường hợp giống như thế này đúng không ạ? 이 종을 보니까 너무 외로워하는 거예요. Người chủ nhìn vào cái tên nô lệ này thì cảm thấy là rất là cô đơn. 아, 이 노예에게 아내가 있으면 좋겠다. Ui, cái tên nô lệ này mà có vợ thì tốt. 근데 누가 노예에게 시집 가려고 하겠어요? Nhưng mà ai mà đi lấy tên nô lệ đâu đúng không ạ? 그러니까 자기가 데리고 있는 여정 중에 한 명을 소개시켜 주는 겁니다. 결혼을 시켜 Thế 주는 nên 거예요. chủ mới giới thiệu trong số nhiều những nữ nô lệ mà mình có như vậy thì giới thiệu một nữ nô lệ đó cho cái tên nô lệ này. 그 주인 집안에 여종이 있을 수 있잖아요. Chẳng phải là ở trong nhà thì cũng có những nữ nô lệ hay sao ạ? 그래서 그렇게 결혼을 시킨 겁니다. Thế nên là cho lấy nhau như thế vậy. 그리고 자녀들도 낳은 거예요. Rồi sau đó sinh con. 자, 이제 7년째가 됐습니다. Và bây giờ đến năm thứ 7 rồi ạ. 이제 자유인이 됐어요. Bây giờ trở thành người tự do ạ. 그러면 그 아내와 아이를 데리고 나가는 게 맞을까요? 놓고 나가는 게 맞을까요? Vậy thì cái tên nô lệ này ạ, đem theo vợ con của mình đi là đúng hay là không đem theo vợ con của mình đi là đúng ạ? 데려가는 게 맞아요? 놓고 가는 게 맞아요? Đem theo là đúng hay là để lại là đúng ạ? 근데 하나님은 뭐라고 말씀하셨어요? Nhưng mà Đức Trời đã nói gì ạ? 상전에게 속할 것이요.
vợ và các con thuộc về chủ ạ. 놓고 나가라는 겁니다. Cái lời này có nghĩa là hãy để lại và ra đi đấy ạ. 그러면 이 종의 입장에서는 부당하게 생각할 수도 있잖아요. Nếu vậy thì đứng ở lập trường của người nô lệ thì có thể thấy cái việc này là không hợp đáng đúng không ạ? 그리고 사랑하는 아내와 아이들을 놓고 나가야 되니까 슬플 수도 있겠죠. Bởi vì phải để lại vợ và con cái yêu thương của mình nên có thể cảm thấy buồn ạ. 근데 이때는 뭘 생각해야 되냐면요. Nhưng mà cái lúc này thì cần phải nghĩ đến cái kiểu gì ạ? 그 종의 아내를 누가 준 거예요? Vợ của tên nô lệ đó là do ai lấy cho ạ, gả cho ạ? 주인이 줬잖아요. Chủ đã gả cho đúng không ạ? 원래 주인 소유입니다. Vốn lẽ là vợ đó là là thuộc sở hữu của người chủ ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그러니까 주인이 그 아내를 줬기 때문에 가정을 이룰 수 있던 거예요. Bởi vì chủ đã gả vợ cho như thế vậy, cho nên là đó là thuộc về chủ mà. 만약에 그 종이 아내를 데리고 나가면 주인 입장에서는 자기 소유를 잃는 겁니다. Giả sử nếu như mà lại đem vợ đi như thế vậy thì đứng ở lập trường của người chủ thì người chủ lại bị thiệt hại đúng không ạ? 그래서 하나님은 종의 입장만 생각하신다고 주인이 손해 보는 것을 허락하지 않으셔요. Thế Đức Chúa Trời thì không có cho phép cái việc là chỉ đứng về phía lập trường của nô lệ mà để cho người chủ bị thiệt hại đâu. 또 주인만 생각한다고 종에게 손해를 끼치는 것도 원하지 Và 않으십니다. Đức Chúa Trời cũng không có muốn cái việc mà lại nghĩ cho mỗi chủ mà để cho tên nô lệ đó bị thiệt hại đâu ạ. 하나님은 양쪽을 다 생각하시는 Đức 거죠. Chúa Trời thì luôn nghĩ luôn cả cho hai phía ạ. 원래 이 종은 혼자 왔고 Vốn lẽ là tên nô lệ này thì đã đi một mình vào nhà này. 주인이 호의를 베풀어 주지 않았으면 끝까지 혼자 살았어야 했어요. Nếu như mà chủ không có đối xử hậu hĩnh như thế thì cái tên nô lệ này đã phải sống một mình vất vả như vậy. 근데 주인이 그 종을 생각해서 Nhưng mà bởi vì chủ nghĩ cho tên nô lệ đó 아내를 준 거죠. nên là mới gả vợ cho. 그러니까 자유인이 되면 아내와 자식은 놓고 나가라고 하신 겁니다. Thế nên là khi mà đến năm thứ 7 trở thành người tự do rồi thì phải để vợ và con cái lại rồi ra đi ạ. 근데 남자 입장에서 Nhưng mà đứng ở lập trường của người nam ạ, 자기 아내와 자식을 놓고 나간다는 게 쉽겠습니까? cái việc mà bỏ lại vợ và con cái của mình rồi ra đi như vậy có phải là một việc dễ không ạ? 우리 아버님들 Các ông bố của chúng ta 쉽지 않잖아요. không dễ đúng không ạ? 그래서 하나님께서 옵션을 주신 겁니다. Thế nên Đức Chúa Trời mới cho cái sự lựa chọn này. 선택할 수 있는 옵션을 주셨어요. Đức Chúa Trời đã ban cho cái để có thể đưa ra lựa chọn ạ. 정말 아내와 자식을 사랑한다면 Nếu như mà thực sự yêu thương vợ và con cái của mình 머무를 수 있다. thì có thể ở lại. 정말 주인을 사랑한다면 Và thực sự nếu như mà yêu thương chủ 이 집에 머무를 수 있다. thì có thể ở lại nhà này ạ. 근데 그때는 Nhưng mà lúc đó mình ạ, 6년 동안 종이 되는 게 아니라 nhưng mà lúc đó thì không phải là chỉ làm nô lệ 6 năm nữa đâu, 평생 종이 돼야 mà 된다. là phải trở thành nô lệ đời đời ạ. 그 종이 둘 중에 하나를 선택할 수 있는 옵션을 주신 거예요. Chúa đã ban cho cái sự lựa chọn, hai cái sự lựa chọn thôi để cái người đó có thể đưa ra sự lựa chọn một trong hai cái đó mà thôi. 이건 어려운 선택입니다. Và đây là cái sự lựa chọn khó ạ. 생각을 해보십시오. Mọi người hãy thử nghĩ đi ạ. 종이 6년 동안 주인을 위해 뼈 빠지게 일했습니다. Trong vòng 6 năm ạ, làm nô lệ và đã làm việc đến kiểu rút hết cả xương ra như thế vậy rồi. 마음에 어떤 생각이 있었을까요? Thế nên là trong tấm lòng thì có cái suy nghĩ gì ạ? 6년만 버티자. Thôi, chỉ cần 6 năm thôi. 6년만 버티면 된다. Mình chỉ cần cố gắng chịu đựng trong 6 năm thôi là được. 6년 채우고 내가 나가서 자유를 얻으면 먹고 싶은 거 다 먹고 하고 싶은 거 다 할 거야. Sau khi mà chịu đựng hết 6 năm rồi ạ thì mình sẽ được ra ngoài, mình sẽ được tự do, mình muốn ăn gì mình sẽ ăn cho thỏa, mình muốn làm gì mình sẽ làm cho thỏa. 그렇게 생각할 수 있잖아요. Chẳng phải là có thể suy nghĩ như thế vậy hay sao ạ? 근데 또 아내와 자식을 보면요. Nhưng mà nhìn vào vợ với con cái, 6년 동안 아내와 너무 행복했어요. trong vòng 6 năm thì đã rất hạnh phúc với vợ. 그러니까 최대가 6년이니까 아이들도 6살 이하일 거 아니에요. Bởi vì cao nhất là 6 năm mà đúng không? Thế nên là con cái thì cũng chắc phải là dưới 6 tuổi đúng không ạ? Dưới 5 tuổi. 자녀들 보면 얼마나 귀엽고 사랑스럽겠어요. Lúc đó thì con nhìn vào con cái thì dễ thương rồi đáng yêu bao nhiêu ạ? 그러면 종의 입장에서는 그 아내와 자녀를 놓고 나가기가 쉽지 않은 겁니다. Nên đối với lập trường của người nô lệ đó thì để lại vợ và con cái rồi ra đi không phải là một việc dễ dàng đâu ạ. 이제 두 가지를 선택해야 돼요. Thế nên bây giờ phải đưa ra sự chọn lựa một trong hai ạ. 자유냐, Tự do 사랑이냐. hay là yêu thương ạ? 자, 5절입니다. Câu 5 ạ. 근데 이런 종이 있어요. Mà có cái tên nô lệ như thế này ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Nếu người nô lệ 종이 진정으로 말하기를 내가 상전과 내 처자를 사랑하니 나가서 자유하지 않겠노라 하면 이 종은 자유를 선택하지 않았습니다. Người nô lệ này thì đã không có chọn sự tự do ạ. 이유가 있어요. Có lý do ạ. 종이 너무 잘해주는 거예요. Đó là bởi vì chủ đối xử rất tốt với người này.
여기 내가 상점과 내 처자를 사랑하니. Trong câu này có nói là tôi thương chủ, vợ và con cái tôi ạ. 처자보다 상전이 먼저 나왔습니다. Từ chủ xuất hiện trước cả vợ và con cái cả. 그러니까 주인이 너무 관대하고 친절하게 잘해준 거예요. Điều này có nghĩa là chủ đối xử rất là thân thiện, tử tế và đối xử rất là 정말 tốt cho họ. 가족처럼 형제처럼 대해준 겁니다. Và đối xử tốt đến cái mức giống như là người trong gia đình luôn ạ. 노예라는 생각이 들지 않을 정도로 Đến cái mức mà không có nghĩ mình là nô lệ ạ. 인간적으로 인격적으로 대해준 거예요. Tức là đối xử tốt về cả mặt nhân cách và con người luôn. 아니 자기는 잘못해서 잡혀왔는데 Rõ ràng bản thân thì mắc lỗi lầm nên là đã bị bắt đến đây. 자기는 죄를 지어서 그 죄값을 변상하고 있는데 Và bản thân thì đang phải làm việc để bồi thường lại cái lỗi lầm của 이 mình. 상전이 너무 사랑스럽게 관대하게 관용하게 대해주는 거예요. Nhưng mà chủ này thì lại rất là yêu thương rồi lại đối xử rất là tốt, hậu hĩnh cho họ. 6년 동안 경험을 해봤는데 이렇게 좋은 사람이 없는 겁니다. Trong vòng 6 năm đã làm việc ở trong nhà của chủ như vậy thì thấy là không có một ai tốt như chủ. 그러니까 이 주인을 떠나기 싫은 거예요. Thế nên là ghét việc rời xa chủ này. 그래서 종은 자유롭게 살 수 있는 기회가 있지만 Thế nên mặc dù người nô lệ này thì đã có cái quyền có thể chọn, có thể sống tự do. 그런 주인을 떠나느니 차라리 그 주인의 종이 되기로 결심을 한 겁니다. Nhưng mà lại phải rời khỏi một người chủ tốt như thế vậy thì thà rằng mình trở thành nô lệ của người chủ này còn hơn. 그래서 종이 그 주인을 너무 사랑하면 자유를 버리고 계속 종이 될 수 있고요. Bởi vì người nô lệ này thì rất là yêu thương chủ như thế nên là bỏ đi cái quyền tự do của mình và đã nguyện trở thành nô lệ. 또 너무나 당연하게 그 아내와 아이를 너무 사랑해요. Rồi một điều hiển nhiên nữa là người nô lệ này thì lại rất là yêu thương vợ và con cái của mình. 그 6년을 다 채운 그날 밤으로 한번 같이 돌아가 보죠. Chúng ta hãy thử tưởng tượng quay lại cái đêm mà trước cái ngày tròn 7 năm đi ạ, đến năm thứ 7 đi ạ. 그날 밤 무슨 일이 있었을까요? Vậy thì vào cái đêm đó thì liệu rằng có cái việc gì đã xảy ra? 아내가 눈물을 주르륵 흘리면서 이야기합니다. Chắc là vợ thì sẽ vừa rơi nước mắt và vừa khóc. 당신은 좋겠네요. Mình thì thích rồi. 내일부터 자유를 얻네요. Mai là được tự do rồi. 이제 지긋지긋한 종은 안 해도 되네요. Bây giờ thì không cần 지긋지긋한 종살이는 안 해도 되네요. bây giờ thì không cần phải sống một cái đời sống tôi tớ ngán ngẩm nữa rồi. 이제 내일부터 당신은 자유인이네요. Từ ngày mai là mình trở thành người tự do rồi. 나보다 좋은 여자, 착한 여자, 예쁜 여자 만나서 잘 살아요. Hãy đi gặp một người phụ nữ tốt hơn tôi, xinh đẹp hơn tôi và sống thật tốt nhá. 옆에 이제 자녀들도 막 울어요. Rồi, 아빠. rồi con cái cũng khóc. Bố ơi. 그 말을 듣는 남편의 마음이 어땠을까요? Khi mà nghe những cái lời như vậy thì tấm lòng của người chồng sẽ cảm thấy thế nào ạ? 물론 이 종은 나갈 수 있습니다. Hiển nhiên thì 자유를 얻을 수 있습니다. hiển nhiên thì cái người nô lệ này có thể đi ra, tức là có 나가면 thể chọn cái sự tự do. 나가면 여자를 만날 수 있겠죠. Đi ra khỏi nhà đó rồi thì cũng có thể gặp người phụ nữ khác ạ. 더 좋은 여자를 만날 수도 있을 겁니다. Và có lẽ là cũng có thể gặp được người phụ nữ tốt hơn nữa. 자기도 자유인이니까요. Nhưng mà bởi vì bản thân cũng là một người tự do. 자유인의 입장에서 자유인 여자를 만나서 자유롭게 살 수도 있을 거예요. Nên là lúc đó thì một người tự do gặp một người nữ tự do nữa thì có thể sống một cách tự do thoải mái với nhau. 그리고 이제 미천도 생겼잖아요. Nhưng mà 소떼, 뭐 양떼, 곡식들을 받아서 나가는 거잖아요. nhưng mà lúc đó lại đi ra không phải đi ra một mình, lại còn được đem theo bầy gia súc, bò chiên các thứ đi ra mà. 새 출발할 수 있는 겁니다. Nên là có thể có được một cái sự xuất phát mới ạ. 형제자매들은 어떤 걸 선택하실 거예요? Vậy thì 이런 상황이라면 nếu như mà ở trong cái hoàn cảnh như này thì các anh em sẽ chọn như nào? 자유인으로 새 출발할 su도 있고요. Có thể mình chọn là tự do để có được một sự xuất phát mới. 평생 노예로 사는 건 뭐가 좋아요? Chứ còn cái việc mà sống cả đời làm nô lệ như thế vậy, cái nào là tốt hơn ạ? 이제 다음 날 아침이 됐습니다. Nhưng mà đến cái sáng ngày hôm sau ạ, 이제 아내와 아이들과 작별 인사를 하고요. lúc đấy là đã bắt đầu có cái cuộc ly biệt với vợ và con cái. 이제 종이 주인에게 인사를 합니다. Nhưng mà người nô lệ này thì bắt đầu chào. 그동안 감사했습니다. Chào chú ý làm thế. 네. Chào chủ ạ. Chủ ơi, cảm ơn ông chủ vì thời gian vừa qua. 근데 아내와 자녀 생각이 계속 나잖아요. Nhưng mà cứ liên tục nghĩ đến vợ và con ạ. 도저히 못 떠나겠는 거예요. Nên là không thể nào mà rời khỏi cái nhà đó được. 그래서 주인에게 말을 다시 합니다. Thế nên Mạnh mới nói lại với chủ như thế này. 저 나가지 않겠습니다. Ông chủ ơi, tôi sẽ không đi ra đâu. 당신의 평생의 종이 되겠습니다. Tôi nguyện làm nô lệ cho ông chủ trọn đời. 그 말을 하고 부엌에 있는 아내에게 가는 거예요. Nói cái lời đó rồi sau đó đi đến với vợ đang ở trong bếp ạ.
아내는 부엌에서 울면서 슬픈 마음으로 밥을 짓고 있었는데요. Vợ thì đang vừa khóc vừa nấu cơm ở trong bếp ạ. 갑자기 부엌 문이 끽 열리는 거잖아요. Nhưng mà cánh cửa thì mở cái két một cái đi vào. 거기 누가 서 있어요? À, 거기 누가 서 있어요? lúc đó thì ai đang đứng ở đó ạ? 남편이 서 있잖아요. Người chồng đang đứng ở trước cửa đúng không ạ? 귀에 피를 질질 흘리면서. Thấy là tai thì ở trên tai thì máu đang chảy tòng tòng. 그때 아내는 확실히 알았을 겁니다. Lúc đó thì có lẽ là người vợ đã biết một cách rõ ràng chính xác luôn ạ. 이 남자가 나를 진짜 사랑하는구나. Thực sự người chồng này là người thực sự yêu thương mình. 사랑이 확인되는 순간이죠. Đó là cái khoảnh khắc mà kiểm chứng lại về tình yêu đúng không ạ? 그래서 종이 상전을 사랑하거나 처자를 너무 사랑하면 Thế nên nếu như mà người nô lệ mà thực sự yêu thương chủ và yêu vợ của mình, 그래서 그 사랑 때문에 자유를 포기한 경우에는 thế thì những cái trường hợp mà từ bỏ cái sự tự do 자 이렇게 6절처럼 하라고 하신 겁니다. thì sẽ làm giống như ở trong câu 6 ạ. 상전이 그를 데리고 재판장에게로 갈 것이요 또 그를 문이나 문설주 앞으로 데리고 가서 그것에다가 송곳으로 그 귀를 뚫을 것이라 그가 영영이 그 상전을 섬기리라. Thì người chủ sẽ dẫn người đó đến trước mặt Đức Chúa Trời, đem lại gần cửa hay trụ cửa, rồi lấy mũi dùi xỏ tai, người đó sẽ phục vụ người chủ ấy trọn đời. 이제 주인이 종을 데리고 문으로 갑니다. Bây giờ thì đã trở thành bây giờ cùng với chủ đi đến trước cửa. 당시에는 문이 나무로 되어 있었어요. Và thời đó thì cửa thì thường làm bằng cửa gỗ ạ. 그러겠죠? Đúng không ạ? 그럼 그 나무에 여기 귀를 대은 다음에요. Vậy thì sau khi mà đặt tay ở trên cái ép trên cái gỗ đó 송곳으로 귀를 뚫습니다. thì người ta sẽ dùng chủ sẽ dùng cái dùi để đục lỗ dùi vào cái lỗ tai ạ. 귀고리 하려고 뚫는 게 아니에요. Không phải là dùi lỗ tai để đeo hoa tai đâu nhá. 귀 뚫는 기계가 아니라 송곳으로 뚫는 겁니다. Mà cũng không phải là dùi bằng cái kim dùi lỗ tai đâu, mà là dùng cái mũi dùi để dùi lỗ tai đấy. 귀 뚫는 게 아파요, 안 아파요? Dùi lỗ tai như thế vậy thì đau hay là không đau ạ? 저는 안 뚫어봐서 모르겠습니다. Thầy thì chưa dùi bao giờ nên thầy không biết. 근데 아무튼 송곳으로 푹 뚫어버려야 돼요. Nhưng mà nói tóm lại là dùng cái mũi dùi đó để đâm thẳng vào luôn ạ. 그러면 문에 구멍이 나겠죠? Vậy thì ở trên cái cánh cửa gỗ đó sẽ có lỗ đúng không ạ? 그리고 문설주에 핏자국이 남을 겁니다. Và chắc chắn là ở trên cánh cửa đó sẽ có dấu còn vết máu ở trên đó. 그리고 그 종은 이제부터 평생 동안 그 주인의 종이 되는 거예요. Và từ đó về sau thì cái người nô lệ này sẽ làm nô lệ cho chủ trọn đời. 이 종은 이제 자유를 얻었습니까? 구속됐습니까? Bây giờ thì cái người nô lệ này đã được tự do hay là đã bị bắt giam giữ ạ? 이 종은 구속됐을까요? 자유를 얻었을까요? Đã được tự do hay là bị giam giữ ạ? 외형적으로 보면 여전히 종입니다. Nhìn về bề ngoài thì thấy là vẫn là nô lệ đúng không ạ? 구속된 거죠? Vẫn bị giam giữ đúng không ạ? Vẫn bị bắt giữ ạ? 근데 전과는 다릅니다. Nhưng mà đã khác với trước rồi ạ. 전에는 자기 의지와 상관없이 죄값을 치르기 위해 종이 된 거라면 Nếu như trước kia là đã trở thành nô lệ mà không có liên quan gì đến cái suy nghĩ và cái ý chí của mình như thế vậy. 그때는 돈 때문에 종이 된 거라면 Nếu mà lúc đó là bởi vì đã trở thành nô lệ bởi vì do tiền, vì tiền nên đã trở thành nô lệ như thế. 지금은 사랑 때문에 종이 된 거예요. Nhưng mà bây giờ thì bởi vì tình yêu thương mà đã trở thành nô lệ. 그러니까 남이 볼 때는 구속된 종이지만 Mặc dù người khác khi mà nhìn vào thì thấy là tên nô lệ này vẫn bị giam giữ, vẫn bị bắt giữ. 이 종은 그렇게 생각 안 할 거예요. Nhưng mà người nô lệ này thì sẽ không có nghĩ như thế vậy đâu ạ. 자기는 사랑 때문에 종이 됐기 때문에 자유롭다고 생각할 겁니다. Bởi vì bản thân đã trở thành nô lệ vì tình yêu thương, thế nên không có nghĩ mình là nô lệ đâu mà nghĩ mình là một người tự do ạ. 왜냐하면 자기 의지로 종이 되는 걸 선택했거든요. Bởi vì đã dùng cái ý chí của mình và đưa ra sự chọn lựa rằng mình thành đầy tớ mà, thành nô 주인을 lệ. 사랑하고 아내를 사랑하고 자기 자녀를 사랑하기 때문에요. Đó là bởi vì yêu thương chủ, yêu thương vợ và yêu thương con cái của mình. 그 사랑 때문에 그 안에서 진정한 자유를 누렸을 거예요. Và có lẽ là người nô lệ này đã được hưởng cái sự tự do thực sự ở trong cái tình yêu thương đó ạ. 근데 물론 그 이후에도 삶의 어려운 순간들이 있었을 겁니다. 힘들 때도 있었을 거예요. Hiển nhiên thì sau đó thì lúc mà sống đời sống như vậy thì cũng sẽ có những cái lúc mà gặp cái chuyện khó khăn. 분명히 선택을 했는데 Rõ ràng mình đã chọn lựa rồi. 살다 보면 참 힘들지 않아요? Nhưng mà khi mà sống rồi thì vẫn có những lúc vẫn cảm thấy mệt mỏi đúng không ạ? 인생이란 게 쉽지 않잖아요. Bởi vì cái cuộc đời này không phải là dễ dàng gì hết ạ. 결혼할 때는 분명히 Lúc mà kết hôn, lúc mà lấy nhau thì rõ ràng là như thế này. 평생 이 남자와 이 여자와 살겠습니다 하셨잖아요. Thì thề thốt với nhau là sẽ sống trọn đời với người nữ này, sẽ sống trọn đời với người nam này.
분명히 서약을 했지만 살다 보면 또 그게 아니지 않습니까? Rõ ràng đã thề thốt với nhau như thế vậy nhưng mà khi mà sống với nhau thì không có hề như vậy ạ. 어떨 때는 다 팽개치고 도망가고 싶을 때도 있고요. Cũng có những lúc nào đó mà muốn dục lại, vứt bỏ tất cả mọi cái mà chạy trốn đi ạ. 어떨 때는 내 남편과 자녀가 또는 내 아내와 자녀가 올무처럼 나를 굴레처럼 속박한다고 생각할 수도 있을 거예요. Nhưng mà cũng có lúc nào đó thì lại thấy cái vợ chồng hay là con cái của mình thì giống như là cái cây dây cương ạ, để trói buộc mình lại. 근데 그때마다 문짝에 뚫어진 구멍이 보입니다. Nhưng mà mỗi lúc như thế vậy ạ, thì đều nhìn thấy cái lỗ ở trên cái cửa 문설주에 묻은 그 핏자국이 보입니다. và vẫn còn thấy cái vết máu ở trên cánh cửa. 그래서 일을 하려고 그 문을 나갈 때라든지 일을 마치고 그 문을 통과해서 올 때 그걸 보겠죠. Thế nên khi mà đi ra ngoài để làm việc thì cũng thông qua cái cửa đó, hay là đi làm về rồi đi vào nhà thì cũng phải đi qua cái cửa đó, đúng không ạ? 그래 내가 내 의지로 사랑을 선택했는데. Đúng rồi, mình đã dùng cái ý chí của mình và đã chọn lựa 그래서 cái tình yêu thương 자유를 như thế này. 포기했는데. Thế là mình đã bỏ đi cái quyền tự do rồi mà. 그때 마음은 어디 가고 내가 이렇게 불평을 하고 있을까? Cái tấm lòng lúc đó của mình bây giờ ở đâu mà tại sao bây giờ mình lại đang bị bất bình, bất mãn như thế này? 그런 생각이 들지 않았겠어요? Chẳng phải là khi mà đi ra đi vào như thế vậy thì sẽ có cái suy nghĩ như thế hay sao? 자, 그러면 이 내용이 어떤 얘기를 지금 하는 걸까요? Nhưng mà nói tóm lại thì bây giờ cái nội dung này thì đang ý muốn nói điều gì đấy ạ? 이 귀뚫린 종이 누구예요? Cái người nô lệ bị dùi tai ở đây là ai ạ? 첫 번째로는 예수님입니다. Trước nhất đó là chỉ về Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님은 자유할 수 있습니다. Đức Chúa Giêsu có thể chọn tự do. 근데 우리를 사랑해서 스스로 종이 되셨어요. Nhưng mà bởi vì Chúa yêu thương chúng ta nên Ngài đã tự trở thành nô lệ ạ. 예수님은 자유인 정도가 아니라 이 우주의 왕이십니다. Và Đức Chúa Giêsu không phải là chỉ ở cái mức là người tự do đâu, mà Ngài còn là vua của vũ trụ này ạ. 근데 그 예수님이 사람의 몸을 입고 이 땅에 오셨고 Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đó đã mặc lấy cái cơ thể của con người và đã đến trên đất này. 정말 천한 목수의 집에 아들로 오셨고 Và đã đến ở trong một cái gia đình thợ mộc rất nghèo. 스스로 자기 목숨을 십자가에 버리셨어요. Rồi Ngài đã tự bỏ mạng sống của mình ở trên thập tự giá. 종이 되실 분 종이 되셨잖아요. Chẳng phải là Chúa đã trở thành nô lệ hay sao? 내가 상전과 처자를 사랑하니 자유하지 않겠노라. Tôi thương chủ, vợ và con cái tôi không muốn ra đi tự do. 성자 예수님은 누구보다 성부 하나님을 사랑하셨습니다. 예수님은 성자 예수님은 누구보다 성부 하나님을 사랑하셔요. Đức Chúa Con là Đức Chúa Giêsu này đã yêu thương Đức Chúa Cha là Đức Trời hơn bất cứ ai khác cả. 하나님께서 창조하신 인간이 범죄함으로 하나님을 떠나서 지옥과 운명에 가게 됐잖아요. Nhưng mà loài người là loài được Đức Trời tạo dựng đó lại đi phạm tội lỗi rồi có cái vận mệnh là đi xuống địa ngục mà, đúng không ạ? 그것 때문에 하나님의 마음이 너무 아프시고 Nhưng mà bởi cái điều đó nên tấm lòng của Đức Chúa Trời cảm thấy rất là đau đớn. 그것 때문에 하나님의 영광이 흐려질 수 있는 겁니다. Và bởi cái điều đó nên cái vinh quang của Đức Trời có thể bị mờ phai đi ạ. 아들로서 아버지를 너무 사랑하기 때문에 Nhưng mà với cái thân phận là con trai nên rất là yêu thương cha như thế vậy. 예수님은 하늘 보좌를 버리시고 이 땅에까지 내려오셨어요. Nên Đức Chúa Giêsu đã bỏ đi ngai báu ở trên trời như thế vậy và đã đi xuống cái đất thấp hèn này. 그리고 이 천한 인간의 몸을 입으셨습니다. Rồi đã mặc lấy cái cơ thể thấp hèn của con người ạ. 그리고 양 손과 발에 못이 박히시고 Và cả hai tay hai chân của Chúa đều bị đóng đinh. 옆구리에 창이 찔리셨어요. Rồi sườn của Chúa thì bị giáo đâm. 온 몸에 피를 흘리셨습니다. Cả cơ thể thì đều đổ hết máu xuống. 여기 귀뚫은 종은 귀에서만 피가 조금 났을 거예요. Cái người nô lệ bị dùi tai ở đây thì chắc là chỉ bị máu chảy ở mỗi tai chảy xuống thôi. 예수님은요. Còn Đức Chúa Giêsu thì sao ạ? 온 몸에서 피가 다 흘렀습니다. Cả cơ thể của Chúa đều đã đổ máu ra. 왜 그렇게까지 하셨어요? Tại sao Chúa lại phải làm đến cái mức như thế vậy ạ? 우리를 사랑하시니까요. Đó là bởi vì Chúa yêu thương chúng ta. 예수님께서 피를 흘리신 이유입니다. Đây chính là cái lý do tại sao Đức Chúa Giêsu đã đổ máu ạ. 정말 자유하신 그분이 Một đấng mà thực sự được tự do như thế vậy, 우주의 만왕이신 그분이 là vua của vạn vua ở trên vũ trụ này như thế vậy. 그 모든 자유와 권리를 버리시고 이 땅에 오셨어요. Nhưng mà Ngài đã bỏ đi tất cả mọi cái quyền thế, quyền lợi của Ngài như thế vậy để đến trên cái đất này ạ. 그리고 그 고통을 감당하신 겁니다. Và Ngài đã phải chịu cái sự đau đớn, thống khổ đó ạ. 사랑하기 때문에. Đó là bởi vì yêu thương chúng ta.
그래서 예수님께서 십자가에 달리신 모습을 볼 때 우리는 생각할 수 있습니다. Thế nên khi mà nhìn vào hình ảnh của Đức Chúa Giêsu bị treo ở trên thập tự giá như thế vậy, chúng ta có thể có được cái suy nghĩ như này ạ. 예수님이 정말 나를 사랑하시는구나. Thực sự Đức Chúa Giêsu rất là yêu thương mình. 예수님의 사랑은 진짜구나. Tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu là chân thật. 정말 나를 죽을 만큼 사랑하시는구나. Thực sự là Chúa yêu thương mình đến nỗi chết như thế vậy ạ. 그래서 모든 자유를 포기하고 Thế nên là có thể bỏ đi tất cả mọi cái quyền tự do, mọi cái sự tự do của mình. 고통을 당하셨구나. Chúa đã có thể bỏ hết mọi đi cái sự tự do đó của mình như vậy và chịu sự đau đớn thống khổ như thế. 여기 귀뚫은 종은 첫 번째로 예수님입니다. Cái người nô lệ bị dùi tai này ạ, thứ nhất là tượng trưng cho Đức Chúa Giêsu ạ. 그리고 또 두 번째로는요. 그 사랑을 깨달은 그리스도인이에요. Và thứ hai đó là tượng trưng cho những cơ đốc nhân, là những người đã nhận được tình yêu thương đó của Chúa. 원래 우리는 죄의 종이었습니다. Với lẽ chúng ta là nô lệ của tội lỗi ạ. 종이었어요. Chúng ta là nô lệ rồi đấy ạ. 죄가 끄는 대로 따라가는 죄의 종이었어요. Chúng ta là nô lệ của tội lỗi kéo chúng ta đi đâu chúng ta đi theo đó ạ. 근데 우리가 해방됐습니다. Nhưng mà chúng ta đã được giải phóng rồi. 예수님의 피로 Nhờ máu của Đức Chúa Giêsu, 자유인이 됐습니다. chúng ta đã trở thành người tự do. 우린 자유가 있어요. Chúng ta có cái quyền tự do ạ. 그래서 자유를 쓰면 되는데요. Bây giờ chỉ cần là làm theo cái tự do. 그 자유를 쓰면 되는데 Bây giờ chỉ cần sử dụng cái quyền tự do đó là được. 오늘 교회당 왜 오셨어요? Mà ngày hôm nay tại sao mọi người đã đến nhà hội thánh ạ? 더운데. Nóng như thế này mà. 방금 말씀드린 것처럼 꽁카페 가서 Giống như vừa giờ thầy đã chia sẻ đó là có thể đi ra ngoài quán cà phê cộng này, 코코넛 커피 마시면 시원하잖아요. rồi uống một cái cốc cà phê dừa thì sẽ cảm thấy mát mẻ mà đúng không ạ? 근데 왜 이 자리에 오셨습니까? Nhưng mà tại sao lại đến cái vị trí này ạ? 주님의 사랑 때문이죠. Đó là bởi vì yêu thương Chúa đúng không ạ? 내가 사랑하는 주님이 말씀하셨기 때문에. Đó là bởi vì có lời của Chúa là đấng mà yêu thương mình đã nói ạ. 그 주님의 말씀을 듣기 위해서. Để có thể nghe được lời đó của Chúa. 그 주님의 사랑을 증거하고 또 나누기 위해서 온 거잖아요. Mình đã đến đây như thế vậy ạ, để có thể nghe và để có thể chia sẻ hay là làm chứng về lời của Chúa đúng không 이건 ạ? 의무와 다릅니다. Cái này thì nó khác với nghĩa vụ đấy ạ. 구원 안 받은 사람은요 의무적으로 교회당에 와요. Người mà chưa nhận được sự cứu rỗi á, thì đến hội thánh theo nghĩa vụ ạ. 교회당에 안 오면 내가 큰 손해를 볼까봐. Bởi vì nghĩ rằng là nếu như mình không có đến hội thánh á, thì mình sẽ chịu thiệt hại lớn. 교회당에 안 오면 하나님께 벌 받을까봐. Nếu mà mình không có đến hội thánh thì chắc là mình sẽ bị Đức Chúa Trời phạt. 교회당에 안 오면 내가 천국에 못 갈까봐 교회당에 와요. Nếu mình không có đến hội thánh á, thì mình chắc sẽ không lên được thiên đàng. Thế bởi vì những cái lý do như thế nên mới đến hội thánh ạ. 그 마음에 무슨 평강이 있겠어요? Nếu vậy thì trong tấm lòng của những người như vậy làm gì có cái sự bình an ạ? 우리 그리스도인은 다릅니다. Nhưng mà cơ đốc nhân như chúng ta thì khác ạ. 그리스도인이 이미 천국이 보장된 거고요. Đối với những cơ đốc nhân á, thì đã được bảo đảm trước là thiên đàng rồi. 예수님을 사랑하기 때문에 내 자유를 포기할 수 있는 거예요. Và bởi vì yêu thương Đức Chúa Giêsu như thế vậy nên là mình có thể bỏ đi cái quyền tự do của mình. 우리 그리스도인들은 Những cơ đốc nhân như chúng ta 주님을 사랑하기 때문에 자유를 포기할 수 있는 자유도 있는 거예요. 자유를 포기할 수 있는 자유도 있는 거예요. những cơ đốc nhân như chúng ta cũng có cái quyền tự do là bỏ đi quyền tự do ạ. 그 안에서 진정한 자유를 누리는 사람들이 그리스도인입니다. Những cơ đốc nhân là những người có thể được hưởng thụ cái sự tự do thực sự ở trong việc đó đấy ạ. 귀뚫은 종이에요. Là một người nô lệ bị dùi tai đấy ạ. 그 귀뚫은 종의 대표적인 사람이 사도 바울이었습니다. Và cái người mà đại diện cho người nô lệ bị dùi tai đó là sứ đồ Phaolô ạ. 사도 바울이 고린도 교회 성도들에게 이야기했습니다. Sứ đồ Phaolô thì đã nói với các thánh đồ ở hội thánh Cô-rinh-tô rằng 내가 자유자가 아니냐? chẳng phải tôi là người tự do hay sao? 내가 사도가 아니냐? Chẳng phải là tôi không phải là sứ đồ sao? 사도 바울은요 로마 시민권이 있었습니다. Sứ đồ Phaolô đã có cái quyền công dân La Mã. 그 당시 로마 시민권 하면요 대단한 거예요. Vào cái thời đó mà có quyền công dân La Mã như vậy thì đó là một điều quá tuyệt vời đấy ạ. 그런데 그 바울은 자기를 소개할 때마다 Nhưng mà mỗi khi giới thiệu về bản thân mình thì sứ đồ Phaolô giới thiệu như thế nào ạ? 뭐라고 소개해요? Giới thiệu như thế nào ạ? 자기는 하나님의 종이라고. Tôi là đầy tớ của Chúa. 자기는 그리스도의 종이라고. Tôi là đầy tớ của Đấng Christ ạ. 종이라고 합니다. Tức là giới thiệu mình là đầy tớ, là nô lệ đấy ạ. 갈라디아서 1장 Chúng ta mở sách Galati đoạn 1 ạ. 10절. Galati đoạn 1 câu 10. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé.
이제 내가 사람들에게 좋게 하랴, 하나님께 좋게 하랴, 사람들에게 기쁨을 구하랴. 내가 지금까지 사람의 기쁨을 구하는 것이었다면 그리스도의 종이 아니니라. 자기는 그리스도의 종이라는 거죠. Ở đây giới thiệu mình là đầy tớ của Đấng Christ đúng không ạ? 그리스도의 종이기 때문에 사람의 기쁨을 구하지 않았다. Đầy tớ của Đấng Christ thì không có cố làm đẹp lòng con người ạ. 사람의 기쁨, 사람의 인정 내게는 필요 없다. Cái việc mà niềm vui của con người hay là cái 인정. sự công nhận của con người không cần. 나는 주님의 종이니까. Bởi vì tôi là đầy tớ, là nô lệ của Chúa rồi. 주님이 기뻐하시면 나는 행복하고. Nên là chỉ cần Chúa vui thôi là tôi hạnh phúc. 주님이 기뻐하시면 나는 기쁘다. Chỉ cần Chúa vui thôi. 나는 là 주의 종이다 하잖아요. Chẳng phải trong này nói là tôi là đầy tớ của Đấng Christ hay sao ạ? 그리스도인도 그렇습니다. Cơ đốc nhân cũng giống như vậy. 종은 종인데요. 천국 갈 종들이에요. Mặc dù là đầy tớ là nô lệ đấy, thế nhưng mà là nô lệ được đi lên thiên đàng. 그리고 이제 주인의 말만 듣겠습니다 하는 거잖아요. Và bây giờ là con chỉ nghe mỗi lời của Chúa thôi đúng không ạ? 바울은 주님을 너무 사랑했기 때문에 Bởi vì sứ đồ Phaolô thì rất là yêu thương Chúa. 교회와 복음을 위해서 자신을 헌신했습니다. Thế nên đã hiến thân mình vì hội thánh và vì việc truyền giao tin lành. 그게 고통스러웠을까요? 기뻤을까요? Nếu vậy thì cái điều đó là đau khổ hay là vui mừng ạ? 기뻤을 거예요. Có lẽ là sứ đồ Phaolô cảm thấy vui mừng. 자, 그러면 Nếu vậy thì 귀를 뚫었을까요? vậy thì tại sao lại phải dùi tai ạ? 뭐 다른 신체 부위도 있는데 Cũng có thể là dùi ở bộ phận khác mà. 왜 귀를 뚫었을까요? Nhưng mà tại sao lại dùi ở tai ạ? 종은 한 가지를 분명하게 해야 됩니다. Bởi vì đối với một đầy tớ, một nô lệ thì có một cái việc nhất định phải làm rõ. 종은 주인이 시키는 일을 하는 거예요. Đó là gì ạ? Đầy tớ nô lệ thì phải làm việc chủ sai ạ. 그러면 주인의 말을 들어야 됩니다. Nếu vậy thì phải nghe lời của chủ đúng không ạ? 그래서 귀를 뚫는 거예요. Thế nên mới phải dùi tai. 장애가 있어도 종을 할 수 있습니다. Dù bị khuyết tật cũng có thể làm nô lệ, 그죠? đúng không ạ? 근데 귀가 안 들리면 종을 못 해요. Nhưng mà nếu như mà không có nghe thấy, bị điếc thì không thể làm nô lệ được đâu ạ. 종은 주인의 말을 듣는 사람인데요. Bởi vì nô lệ là người phải nghe lời của chủ nói mà. 어떤 일을 해야 되는지 모르는 거예요. Nên là không biết phải làm cái gì ạ. 종은 귀가 뚫려야 됩니다. Thế nên là đầy tớ nô lệ thì phải bị dùi tai ạ. 종은 귀가 뚫린 사람들이에요. Nô lệ là những cái người bị dùi tai ạ. 우리는요 하나님 말씀을 듣는 거예요. Nên chúng ta nô lệ thì phải nghiêng tai để lắng nghe lời của chủ, và chúng ta cần phải nghiêng tai lắng nghe lời của Đức Chúa Trời. 우리는 날마다 민감하게 하나님 말씀을 들어야 합니다. Mỗi ngày chúng ta cần phải nghe lời của Đức Chúa Trời một cách gần gũi. 잠언 4장과 잠언 6장에 두 사람이 나옵니다. 두 부류의 사람이 나와요. Ở trong sách Châm ngôn 4장과 6장이요. sách Châm ngôn đoạn 4 với đoạn 6 thì có xuất hiện hai hạng người. 잠언 4장에는 하나님을 경외하는 지혜로운 사람이 나와요. Ở trong sách Châm ngôn đoạn 4 thì có xuất hiện những cái người mà khôn ngoan ạ. 그 사람은 눈이 있습니다. Những người khôn ngoan đó thì có mắt 입이 있어요. cũng có miệng 발도 있어요. cũng có chân 귀가 있습니다. cũng có tai 귀가 제일 먼저 나와요. Tai thì xuất hiện đầu tiên 근데 잠언 6장에는 악인이 나오거든요. Nhưng mà trong sách Châm ngôn đoạn 6 thì xuất hiện kẻ ác 입도 있고 cũng có miệng đấy, 손도 있고 cũng có tay đấy, 발도 있는데 cũng có chân đấy, 한 가지가 없어요. nhưng mà không có một cái 귀가 없어요. đó là không có tai 악인입니다. là kẻ ác đấy 악인은 하나님의 말씀을 듣지 않아요. Kẻ ác thì không có nghe lời của Đức Chúa Trời 안 듣습니다. không nghe đâu 자기 마음대로 해요. cứ làm theo mà ý mình muốn 항상 자기 감정이 우선이고 và luôn luôn coi cái cảm xúc của mình là 항상 trước tiên, 자기 생각이 우선이고 và luôn luôn coi cái suy nghĩ của mình là ưu 항상 tiên, 자기 계획이 우선이에요. và luôn coi cái kế hoạch của mình là ưu tiên 종이 아닙니다. Đó không phải là nô lệ đâu ạ. 악인이죠. Đó là kẻ ác 악인은 귀가 없어요. Kẻ ác thì không có tai 의인은 하나님의 종이 된 그리스도인들은 듣는 사람들이에요. Còn người công chính những cơ đốc nhân là những nô lệ nghe lời của Đức Chúa Trời 우리는 날마다 하나님의 말씀을 들어야 합니다. Mỗi ngày chúng ta phải nghe lời của Đức Chúa Trời 그게 종의 마땅한 의무예요. Đó mới là cái nghĩa vụ đúng đắn của một người nô lệ 그래서 하나님은 계속 들으라 하셔요. Thế Đức Chúa Trời mới liên tục nói rằng hãy nghe. 잠언 8장 Chúng ta mở sách Châm ngôn đoạn 8 34절입니다. đoạn 8 câu 34 ạ. 같이 읽죠.
Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 누구든지 내게 들으며 날마다 내 문 곁에서 기다리며 문설주 옆에서 기다리는 자는 복이 있나니. 여기서 나는 지혜이신 예수님입니다. Ta ở đây chính là Đức Chúa Giêsu là đấng khôn ngoan, là sự khôn ngoan. 예수님이 지혜로 표현이 됩니다. 잠언에서. Trong sách Châm Ngôn thì có nói Đức Chúa Giêsu được biểu hiện là sự khôn ngoan. 가장 지혜로운 분이셔요. Ngài là đấng khôn ngoan nhất ạ. 모든 지혜의 주인이십니다. Và Ngài là chủ của mọi nguồn khôn ngoan ạ. 근데 우리는 어떻게 해야 된다고요? 들어야 된다고요. Nhưng mà Chúa nói với chúng ta là gì? Chúng ta hãy lắng nghe 날마다. mỗi ngày. 근데 어디서 들어요? Ở đâu ạ? Nhưng mà nghe ở đâu ạ? 어디서 듣습니까? Nghe ở đâu vậy ạ? 문 곁에서. Nghe ở nơi cửa đúng không ạ? 또 어디서 들어요? Rồi nghe ở đâu nữa ạ? 문설주 옆에서. Bên các trụ cửa đúng không ạ? 아까 종이 귀를 뚫었을 때 어디서 뚫었어요? Lúc nãy thì cái người nô lệ đó bị dùi tai thì đã bị dùi tai ở đâu ạ? 네, 문에서 문설주잖아요. Đã bị dùi tai ở ngay trên trụ cửa đúng không ạ? 그 문에 뚫린 구멍을 보고 Và khi mà nhìn thấy cái lỗ bị đục ở trên cái cửa đó, 그 문설주에 묻은 핏자국을 보고 rồi khi mà nhìn thấy cái vết máu còn dính ở trên cái trụ cửa đó, 주인을 위해 자유를 버리고 서원했던 결심했던 그때의 마음으로 thì sẽ có thể quay lại được cái tấm lòng mà mình đã thề thốt với chủ. 주님의 말을 듣는 겁니다. 주인의 말을 듣는 거예요. Rồi sẽ nghe lời của chủ ạ. 내가 서원했던 그 자리에서 Ở tại cái vị trí mà mình đã thề như thế, 내가 주님의 사랑을 깨닫고 정말 주님 뜻대로 살아야겠다라고 그 결심했던 그때의 마음으로요. quay bằng với cái tấm lòng mà mình đã nhận biết ra tình yêu thương của Chúa, bằng với cái tấm lòng mà mình đã đưa ra quyết tâm là sống vì Chúa thời đó. 주님은 말씀을 들으라고 하십니다. Chúa nói chúng ta là hãy nghe lời của Chúa. 우린 들어야 돼요. Thì chúng ta phải nghe lời của Chúa. 듣는 다음에는 이제 일하는 겁니다. Nghe rồi sau đó là gì ạ? Là làm việc đúng không ạ? 열심히 일하는 것도 중요한데요. Cái việc mà làm việc chăm chỉ cũng quan trọng. 열심보다 중요한 것은 Nhưng 주인 mà- 뜻대로 하는 겁니다. Nhưng mà cái quan trọng hơn cái sự chăm chỉ đó là phải làm theo ý của Chúa. 어떤 직원이 있습니다. Ví dụ như có một nhân viên này ạ, 새벽 6시에 회사에 출근해요. 6 giờ đã đi 6 giờ sáng đã đi đến làm việc ở công ty ạ. 그리고 밤 12시까지 일합니다. Rồi cũng làm việc đến 12 giờ đêm ạ. 되게 열심히 하죠. Rất là chăm chỉ đúng không ạ? 근데 Nhưng 상사의 말을 듣지 않고 자기 생각으로 일해요. mà lại không có nghe lời của cấp trên mà chỉ làm theo ý của mình ạ. 그러면 관리자 되신 분들은 머리가 아픕니까? 안 아픕니까? Vậy thì những cái người mà quản lý đó thì sẽ đau đầu hay không đau đầu ạ? 머리 아픕니다. Sẽ bị đau đầu đúng không ạ? 열심히 하는 것도 중요하지만 Mặc dù cái việc làm chăm chỉ cũng quan trọng, 주인 뜻대로 하는 게 더 중요해요. nhưng mà cái việc làm theo đúng như theo ý của chủ ạ, thì mới là quan trọng hơn ạ. 그러니까 우리는 잘 듣고 Thế thì chúng ta hãy nghe thật kỹ, 말씀을 잘 듣고 nghe lời của Chúa thật kỹ, 그 말씀대로 열심을 품고 사는 겁니다. rồi hãy ôm lấy cái lời đó của Chúa rồi chăm chỉ mà làm theo ạ. 누가복음 17장 가보겠습니다. Chúng ta mở sách Luca đoạn 17. 누가복음 17장입니다. Sách Luca đoạn 17 ạ. 여기는 종에 대한 얘기가 나와 있어요. Ở trong này thì có xuất hiện cái câu chuyện về người nô lệ ạ. 7절부터입니다. Câu 7. 7절부터 8절. Câu 7, câu 8. 읽어주세요. Ai trong các con có đầy tớ đi cày hoặc đi chăn chiên, khi nó vừa ở ngoài đồng về mà bảo hãy đến đây ngồi xuống ăn ngay đi. Trái lại, chẳng phải các con bảo nó rằng hãy dọn cho ta ăn, thắt lưng phục vụ ta cho đến khi ta ăn uống xong, rồi anh mới ăn uống sao. 9절 10절은 같이 읽겠습니다. Câu 9, câu 10 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 명한 대로 하였다고 종에게 살해하겠느냐? 이와 같이 너희도 명령받은 것을 다 행한 후에 이르기를 우리는 무익한 종이라 우리의 하여야 할 일을 한 것뿐이라 할지니라. 이 말씀 잘 읽으셔야 됩니다. Cái phân đoạn này thì mọi người phải đọc thật kỹ nhỉ. 이건 악한 주인을 설명하는 게 아니라 Cái phân đoạn này không phải là đang giải thích về cái người chủ độc ác đâu nhá. 종의 본분에 대한 말씀이에요. Mà đây là cái phân đoạn này là lời Chúa đang nói về cái thân phận của một đầy tớ, một nô lệ. 근데 잘못 이해하면 주인이 너무 과하게 일을 시키는 주인처럼 보여요. Nhưng mà nếu như mà đọc mà hiểu lầm thì có thể thấy là cái người chủ này là một cái người rất là quá đáng và độc ác. 그게 아닙니다. Nhưng mà không phải như vậy đâu ạ. 종의 의무가 뭐냐? 종은 어떻게 살아야 되느냐? 그걸 말씀해 주신 거예요. Nghĩa vụ của một người đầy tớ là gì và người đầy tớ thì cần phải làm gì ạ? Ở trong cái phân đoạn này đang giải thích về cái điều đó đấy. 여기 종들이 나옵니다. Ở trong này có xuất hiện các đầy tớ ạ. 밭에서 일하는 사람도 있고 Cũng có những người mà
làm việc ở ngoài ruộng này. 양을 치는 사람도 있어요. Rồi cũng có những người mà đang đi chăn chiên. 집안에서 일하는 사람도 있을 Rồi cũng 겁니다. có những người đầy tớ là thì đang làm việc nhà. 근데 어떤 종이요? Nhưng mà có người đầy tớ nào đó, 왜 저는 이렇게 더운 날에 밖에서 떼약볕에서 일을 하고 저 종은 집에서 일을 합니까? 라고 말할 수 없습니다. nhưng mà không có một người đầy tớ nào có thể nào mà nói như thế này được. Tại sao mà tôi thì phải ra ngoài đồng trên cái trời nắng gắt oi bức như thế này, làm việc vất vả như vậy, còn người đầy tớ kia thì chỉ ở nhà rồi làm việc thảnh thơi như vậy. 그렇게 불평할 수 없죠. 왜냐하면 일은 주인이 정해주는 거니까요. Không thể nào mà bất bình như thế vậy được, đúng không? Bởi vì việc phân việc là do chủ đã phân công ra như thế rồi. 또 어떤 종이 주인에게 말합니다. Nhưng có đầy tớ nào đó thì nói với chủ như này: 왜 지금까지 일하고 왔는데 또 일을 시키십니까? chúng tôi đã làm việc cho đến tận bây giờ về đây rồi mà lại chủ còn sai làm việc nữa ấy hả? 라고 할 수 없는 거예요. Không thể nào bất bình như thế được ạ. 종은 그럴 권리가 없습니다. Bởi vì đầy tớ thì không có cái quyền lợi như thế vậy ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 종의 의무는 일하는 거예요. Nghĩa vụ của đầy tớ là làm việc ạ. 자, 이 말씀으로 좀 교훈을 받아보자면요. Và chúng ta có thể rút ra được cái bài học thông qua cái phân đoạn kinh thánh này ạ. 밖에서 밭을 갈거나 양을 치는 바깥 일이 있잖아요. Chẳng phải là có cái công việc là ở bên ngoài ruộng, cày ruộng và làm việc ở bên ngoài đúng không? 또 집에 와서 해야 될 일이 있는 겁니다. Rồi cũng có những cái việc là về nhà rồi thì cũng cần phải làm ạ. 집에 와서 주인에게 수종드는 일이 또 있어요. Về nhà rồi thì cũng có những cái việc mà chủ sẽ sai để làm ạ, phục vụ chủ ạ. 이 말씀은 Nên cái lời kinh thánh này, 우리가 밖에서 외적으로 주님의 일을 하는 것도 중요하지만 cái việc mà chúng ta làm việc của Chúa ở bên ngoài ạ, mặc dù cũng quan trọng, 개인적으로 주님을 섬기는 일은 더 중요하다는 거예요. nhưng mà cái việc mà chúng ta cá nhân chúng ta làm việc của Chúa rồi phục vụ Chúa riêng như thế vậy nó cũng là một điều rất quan trọng ạ. 교회에서 봉사를 열심히 했습니다. Thế nên là mới ở hội thánh thì chăm chỉ phục vụ đấy. 사람들에게 열심히 복음을 전했어요. Rồi cũng chăm chỉ truyền giao tin lành cho mọi người khác. 정말 잘한 일이지만 Mặc dù đó cũng là một cái việc làm tốt ạ. 더 중요한 것은 Nhưng mà cái điều còn quan trọng hơn, 주님과의 개인적인 사귐의 시간을 갖는 거예요. đó là phải mang theo được cái thời gian có cái thời gian tương giao giữa cá nhân của mình với Chúa cơ ạ. 교회에서 우리가 다 같이 성경을 읽는 것도 중요하지만 Cái việc mà ở hội thánh thì tất cả cùng nhau đọc sách kinh thánh là điều quan trọng. Thế nhưng 개인적으로 집에서 성경을 읽는 것은 더 중요한 일이라는 겁니다. nhưng mà cái việc mà cá nhân của mình ở nhà tự đọc sách kinh thánh như vậy thì đó mới là điều quan trọng hơn. 우리가 교회에서 다 같이 이렇게 기도하는 것도 좋지만 Cái việc mà chúng ta ở hội thánh rồi tất cả cùng nhau cầu nguyện như này cũng tốt. 집에 와서 골방에서 주님께 개인적으로 드리는 기도는 더 중요하다는 거예요. Nhưng mà cái việc của chúng ta dâng lời cầu nguyện ở trên cái phòng riêng nhà của mình, rồi mình cầu nguyện, dâng lời cầu nguyện lên cho Chúa như thế là điều còn quan trọng hơn. 주님의 일을 하는 것은 중요합니다. Cái việc làm việc của Chúa là quan trọng. 종은 그렇게 해야 되잖아요. Đầy tớ thì phải làm như thế vậy mà đúng không ạ? 근데 더 중요한 것은 Và cái điều quan trọng hơn 그 주님을 직접 섬기는 일이에요. đó là cái việc trực tiếp phục vụ chủ ạ. 그러니까 우리는 안팎에서 둘 다 열심히 일을 해야 되는 겁니다. Thế nên là chúng ta cần phải làm việc chăm chỉ cả ở bên trong lẫn bên ngoài. 자, 그런데 이 종이 밖에서 이제 일을 열심히 하고 왔어요. Cái người đầy tớ này thì đã chăm chỉ làm việc ở bên ngoài rồi trở về nhà. 집에 왔는데 주인이 이렇게 얘기하는 겁니다. Về đến nhà rồi thì chủ lại nói là 밥 좀 차려주라고요. sắp cơm cho ta, chuẩn bị cơm cho ta. 이 종은 밥도 아직 못 먹었는데 Nhưng mà người đầy tớ này còn chưa kịp ăn cơm mà. 주인이 종에게 밥을 차려주래요. Nhưng mà 주인이 종에게 밥을 차려주라고 합니다. nhưng mà chủ lại nói với người đầy tớ đó là hãy chuẩn bị cơm cho ta. 그러면 주인이 밥을 먼저 먹어야 됩니까? 종이 먼저 먹어야 됩니까? Vậy thì là chủ phải ăn cơm trước hay là đầy tớ ăn cơm trước ạ? 주인은 하루 종일 놀았어요. Chủ thì chơi cả ngày, 종은 하루 종일 일했어요. còn đầy tớ thì làm việc cả ngày. 누가 먼저 밥 먹어야 돼요? Ai phải ăn cơm trước ạ? 주인이 먼저 먹어야 됩니다. Chủ phải ăn cơm trước đúng không ạ? 주인이거든요. Chủ ạ. 그래서 주인이 먼저 밥을 먹. Chủ ăn cơm trước, 종 그 설거지하고 나중에 먹는 거예요. rồi đầy tớ thì phải rửa bát rồi sau này mới được ăn ạ. 근데 그렇게 한다고 해서 어떤 사례, 대가를 주겠느냐라고 하는 거예요. Nhưng mà làm như vậy rồi thì đầy tớ đã làm như vậy rồi thì có phải cho thêm cái gì nữa không ạ? 그건 당연히 종이 해야 될 일이라는 겁니다. Đầy tớ làm như thế vậy rồi thì chủ có biết ơn nó chăng ạ? Bởi vì cái việc mà đầy tớ làm như vậy đó là một việc hiển nhiên mà đầy tớ phải làm mà. 그게 종의 의무라는 거예요. Đấy là cái nghĩa vụ của đầy tớ ạ. 종의 본분이 그렇습니다. Bổn phận của đầy tớ là như thế vậy ạ. 주인을 섬기는 거예요. Là phục vụ chủ ạ. 그런데요. Thế nhưng ạ, 우리 주인 되신 주님은 달라요.
Chúa đã trở thành chủ của chúng ta thì khác ạ. 분명히 우리가 주님을 섬기는데 Rõ ràng là chúng ta đang phục vụ Chúa đấy. 주님께서는 그 섬기는 거에 대해서 영원한 상급과 영광으로 갚아준다고 Nhưng 약속하셨습니다. mà Chúa đã hứa với chúng ta rằng Chúa sẽ báo trả cho chúng ta cái phần thưởng đời đời cho chúng ta. 마태복음 24장 보고 마치겠습니다. Chúng ta mở sách Ma-thi-ơ 마태복음 24장 đoạn 24 ạ. 44절. Sách Ma-thi-ơ đoạn 24 câu 44 ạ. 에서 45절. Câu 45 ạ. 네, 44, 45절을 읽어주세요. 44, câu 44 và câu 45 ạ. Vì vậy các con cũng phải sẵn sàng, vì con người đến trong giờ các con không ngờ. Ai là đầy tớ trung tín và khôn ngoan, được chủ gia quản lý nhà mình để cấp phát thức ăn đúng giờ. 46절, 7절은 같이 읽겠습니다. Câu 46, 47 mà chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 주인이 올 때에 그 종이 이렇게 하는 것을 보면 그 종이 복이 있으리로다. 내가 진실로 너에게 이르노니 주인이 그 모든 소유를 저에게 맡기리라. 이제 주인이 오는데요, 어느 날. Có một ngày nọ thì chủ sẽ quay trở về. 그러니까 생각지 않을 때 주인이 오실 겁니다. Tức là Chúa sẽ đến vào cái thời điểm mà chúng ta không ngờ tới ạ. 우리 주님도 곧 오실 거예요. Chúa của chúng ta cũng sẽ đến nhanh thôi ạ. 우리가 생각지 않을 때. Vào cái lúc mà chúng ta không ngờ tới ạ. 근데 우리 주인은 우리가 충성되게 일하면 뭘 주신다고요? Nhưng mà nếu như mà chúng ta mà trung tín làm việc của Chúa thì Chúa sẽ ban cho cái gì ạ? 상을 주신대요. Chúa sẽ ban cho phần thưởng. 그 모든 소유를 맡기신대요. Chúa sẽ giao phó toàn bộ tài sản của Chúa cho chúng ta. 언제요? Khi nào ạ? 주인이 올 때요. Khi mà Chúa đến ạ. 이거 잘 기억하셔야 됩니다. Chúng ta cần phải ghi nhớ cái điều này thật. 모든 일에 대해서 상급을 주실 때는 이 땅에서가 아니라 주님이 오실 그때예요. Trong tất cả mọi việc ạ, chúng ta sẽ được Chúa ban thưởng cho. Thế nhưng mà không phải là ban thưởng lúc mà còn ở trên đất này, mà là lúc mà Chúa đến cơ ạ. 지금 열심히 주님을 섬길지라도 지금 당장 어떤 혜택과 보응이 없을 수도 있습니다. Có thể là bây giờ thì mình đang phục vụ Chúa chăm chỉ đấy, thế nhưng mà mình chưa không có nhận được cái sự ưu đãi hay là cái 보상을 받는 게 아니에요. không phải là được Chúa bồi thường hay là báo đáp cho ngay đâu. 가족이 바로 구원받는 것도 아니고요. Và cũng không phải là gia đình của mình nhận được sự cứu rỗi ngay đâu. 아들이 장가 잘 가는 것도 아니고. Và cũng không phải là con trai của mình lấy được vợ tốt đâu. 로또에 당첨되는 것도 아니고. Mà cũng không phải là được trúng số đâu ạ. 재산이 늘어나는 것도 아니에요. Và cũng không phải là tài sản của mình được gia tăng đâu ạ. 이 땅에서는요. Ở trên đất này. 근데 우리가 기억할 게 있습니다. Nhưng mà có một điều mà chúng ta cần phải ghi nhớ ạ. 명한대로 하였다고 종에게 살해하겠느냐. Đầy tớ vâng lệnh mà làm thì chủ có biết ơn nó chẳng. 주님을 섬기는 일은 그리스도인이 마땅히 해야 될 일입니다. Trong cái việc mà phục vụ Chúa, đó là cái việc mà một cơ đốc nhân hiển nhiên phải làm ạ. 그에 대한 어떤 대가를 요구할 수 없어요. Và chúng ta không thể nào đòi hỏi Chúa cái giá phải trả cho cái việc đó được. 예수님께서는 아무런 대가 없이 우리에게 목숨을 주셨습니다. Đức Chúa Giêsu thì đã phó mạng sống của Ngài cho chúng ta mà không có đòi chúng ta một giá nào. 그런 주님을 위해 우리가 죽는다 그래서 그게 공평한 게 아니에요. Thế cái việc mà chúng ta chúng ta chết vì Chúa như vậy không phải là huề nhau đâu nhá. 주님께서 날 위해 죽으셨고 그래서 내가 주님을 위해서 열심히 산다 그래서 그게 쌤쌤이 되는 게 아닙니다. Và Chúa thì đã chết vì mình như vậy, nhưng mà cũng không phải là bởi vì mình sống chăm chỉ phục vụ Chúa như vậy đó là mình sẽ được huề với Chúa đâu nhá. 급이 달라요. Cái cấp bậc ở đây là khác nhau ạ. 주님은 주님이시고 Chúa thì là Chúa, 나는 그냥 나 같은 사람이에요. còn mình thì chỉ là một người như mình mà thôi. 내가 아무리 열심히 주님을 위해 산다 그래도 Cho dù mình có nói là mình đang sống chăm chỉ vì Chúa đến đâu đi chăng nữa, 주님의 은혜 다 못 갚습니다. nhưng mình cũng không thể báo đáp hết được ân điển của Chúa đâu ạ. 내가 신앙생활 이렇게 하니까 주님 챙겨주셔야죠. 요구할 수 Chúng 없습니다. ta không thể nào đòi hỏi với Chúa là Chúa ơi, bởi vì con đang sống vì Chúa như thế này nên là Chúa phải chăm sóc cho con như thế này. 근데 주님은 약속을 하셨어요. Nhưng mà Chúa lại đã hứa với chúng ta rồi. 주인이 올 때에 Vào ngày mà chủ đến 보라 내가 속히 오리니 kìa ta đến mau chóng, 내가 줄 상이 내게 있어 각 사람에게 그의 일한 대로 갚아주리라. đem phần thưởng theo với ta để thưởng cho mỗi người tùy theo việc họ đã làm. 우리가 주님 만나는 날 Và cái ngày mà chúng ta gặp Chúa, 주님께서 모든 것을 다 계산해서 영원한 상급으로 주실 거예요. Chúa sẽ tính toán lại tất cả mọi thứ và ban cho chúng ta phần thưởng đời đời ạ. 주님이 오실 때입니다. Đó là lúc mà Chúa đến cơ ạ. 물론
Hiển nhiên ạ, 종도 힘들 때가 있겠죠. cũng có lúc mà đầy tớ thì mệt mỏi đúng không ạ? 피곤할 때도 있고 Cũng có lúc mà cảm thấy mệt mỏi, 포기하고 싶을 때도 cũng 있고. có lúc mà muốn từ bỏ. 그런데 Nhưng 자기 귀를 보고 mà khi mà nhìn vào cái tai của mình, 또 문설주에 뚫려 있는 구멍을 보고 mà rồi khi mà nhìn thấy cái lỗ ở trên cái cửa, 거기 핏자국을 보면요. rồi cũng nhìn thấy cái vết máu ở trên trụ cửa đó, 다시 마음을 다잡아요. thì sẽ lại lấy lại được tấm lòng, 정말 나를 사랑해준 주인을 생각해서 마음을 또 다잡습니다. lại lấy lại được tấm lòng, nghĩ về cái việc là thực sự chủ yêu thương mình. 내가 사랑하는 가족들을 생각하면 또 마음을 다잡습니다. Rồi cũng khi mà nghĩ đến cái việc mà mình yêu thương chủ và nghĩ đến vợ con là người mình yêu thương như vậy thì cũng lại lấy lại được tấm lòng. 그래, 내가 그 사랑에 감사해서 자유를 포기했었지 기억하는 겁니다. Đúng rồi, đúng rồi đó. 아, 내가 그 사랑 때문에 내 자유를 포기했었지 생각하는 겁니다. Sẽ nghĩ là đúng rồi, bởi vì cái tình yêu thương như thế này nên mình đã từ bỏ cái quyền tự do của mình mà. 우리도 구원받은 날이 있습니다. Chúng ta có cái ngày đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 주님의 그 놀라운 은혜를 깨달은 날이 있어요. Chúng ta đã có cái ngày mà nhận biết ra cái ân điển đáng kinh ngạc của Chúa rồi. 우린 그때 결심하셨죠? Và lúc đó chúng ta cũng đã đưa ra quyết tâm đúng không ạ? 주님 위해 살겠다고. Mình sẽ sống vì Chúa ạ. 그런데 주님 위해 살면 주님이 영광으로 갚아주신다고요. Nhưng mà Chúa nói rằng nếu như mà sống vì Chúa như vậy thì Chúa sẽ báo trả bằng vinh quang. 주인의 모든 소유라고 했는데 Ở trong này thì có nói là toàn bộ tài sản của chủ ạ. 우리 주님의 소유는 뭐예요? Mà tài sản của chủ chúng ta là gì ạ? 뭘 소유하고 계십니까? Đang sở hữu cái gì vậy ạ? 우주요. Vũ trụ đấy ạ. 이 전부요. Toàn bộ đấy ạ. 다 주님 거잖아요. Tất cả đều là của Chúa mà. 그걸 주신다고요. Chúa sẽ cho chúng ta những cái thứ đó đấy ạ. 50년 동안이요, 영원히요? 50 năm hay là đời đời ạ? 영원히요. Đời đời đúng không ạ? 이 베트남 이 지구가 내게 된다고 상상을 해보십시오. Chúng ta hãy thử tưởng tượng là nếu mà cái trái đất này là thành cái của mình. 이 베트남 전체가 내 땅이 된다고 상상을 해보십시오. Chúng ta hãy thử tưởng tượng đi ạ. Nếu như mà tất cả đất là lãnh thổ của Việt Nam này là của mình. 하노이에 있는 땅 그리고 하노이에 있는 모든 건물이 내게 된다고 상상을 해보십시오. Chúng ta hãy thử tưởng tượng đi ạ. Đất Hà Nội này rồi tất cả những cái tòa nhà ở Hà Nội này đều là của mình đi ạ. 물론 그럴 일이 없으니까 지금 가만히 계시는 거죠. Hiển nhiên là không có chuyện như thế xảy ra nên mọi người bây giờ mới ngồi im như vậy đúng không ạ? 근데 주님이 예비하신 그 모든 것들은요. Nhưng mà tất cả mọi thứ mà Chúa đã chuẩn bị cho chúng ta 우리가 생각하는 무엇을 생각하든 그 이상입니다. thì nó luôn hơn mọi cái điều mà chúng ta tưởng tượng. 그래서 고린도전서 2장 9절에서도 말씀하시기를 Thế nên ở trong sách 고린도전서 2장 9절에 nhất 2장 9절에요. đoạn 2 câu 9 ạ. 하나님이 자기를 사랑하는 자들을 위하여 예비하신 모든 것은 눈으로 보지 못하고 귀로도 듣지 못하고 사람의 마음으로도 생각지 못하였다 함과 같으니라. Thì có cái câu Kinh Thánh nói như này: nhưng như điều đã chép, những gì mắt chưa thấy, tai chưa nghe và lòng chưa nghĩ đến thì Đức Chúa Trời đã dành sẵn cho những người yêu mến Ngài. 주님의 사례는 우리가 무엇을 상상하든 그 이상입니다. Cái sự biết ơn, cái đền ơn của Chúa là lớn hơn so với bất cứ mọi cái điều mà chúng ta tưởng tượng. 47절에 내가 진실로 너에게 이르노니 주인이 그 모든 소유를 저에게 맡기리라. 7절이요. Câu 47: thật ta bảo các con, chủ sẽ giao cho đầy tớ ấy quản lý toàn bộ tài sản của mình. 그래서 비록 지금은 어렵고 힘들지라도요. Thế nên mặc dù bây giờ chúng ta gặp khó khăn và mệt mỏi, 나를 너무 사랑하셔서 흘리신 그 주님의 피를 우리가 기억합시다. nhưng mà chúng ta hãy ghi nhớ đến máu của Chúa đi ạ, là máu mà bởi vì Chúa yêu thương chúng ta đến nỗi mà Chúa đã phải tuôn đổ hết ra như vậy. 예수님은 우주의 왕이십니다. Đức Chúa Giêsu là vua của muôn vua trên vũ trụ này. 왕이신 그분께서 Và vua đấng làm vua như vậy, 나를 사랑하셔서 이 땅에 오셨어요. bởi vì yêu thương chúng ta nên đã đến trên đất này. 그리고 모든 피를 흘리셨어요. Rồi cũng đã phải đổ hết máu ra như thế vậy. 그 피를 깨달은 우리 그리스도인들도요. Vậy thì những cơ đốc nhân như chúng ta là những người đã nhận biết ra máu đó của Chúa. 복음을 전하고 교회를 섬기는 데 어려움이 있을지라도 Thì cho dù là có gặp cái khó khăn trong cái việc mà phục vụ hội thánh hay truyền giảng tin lành đi chăng 우리가 nữa, 그 사랑을 기억하고요. thì chúng ta cũng hãy luôn ghi nhớ đến tình yêu thương của Chúa đi ạ. 또 주님이 오시는 날 Và vào ngày mà Chúa đến á, 영원한 상급으로 갚아주실 그 상급과 영광을 기억하면서 살아야 했습니다. chúng ta phải sống luôn nhớ đến cái vinh quang và phần thưởng mà Chúa sẽ ban cho chúng ta vào ngày mà Chúa đến lại đó. 오늘이 무슨 날인지 아세요? Ngày hôm nay là ngày gì mọi người biết không ạ? 맞습니다. Đúng rồi, 2023년 하반기 첫 번째 주일입니다. là ngày chủ nhật đầu tiên của nửa năm này ạ. Của nửa năm cuối năm nay ạ. 우리 그리스도인들은 주님을 사랑해서 귀를 뚫은
귀뚫은 종들입니다. Và chúng ta là những nô lệ yêu mến Chúa và đã bị dùi tài. 그 우리 그리스도인이에요. Đó là chúng ta, là những cơ đốc nhân như chúng ta đấy ạ. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện nhé. 하나님 아버지 참으로 감사드립니다. Đức Chúa Trời ơi, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa. 저희를 그렇게 사랑하셔서 주님 자녀 삼아 주시고 진정한 자유를 주심에 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã yêu thương chúng con, cứu rỗi chúng con, cho chúng con được trở thành con cái của Chúa và đã ban cho chúng con được sự tự do thực sự. 남은 생에 주님께서 흘리신 보혈과 그 은혜를 생각하며 주님 뜻 가운데 살아갈 수 있도록 더욱 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ cho chúng con hơn nữa để trong phần đời còn lại này chúng con càng có thể luôn suy nghĩ đến ân điển và tình yêu thương mà máu của Chúa đã tuôn đổ dành cho chúng con đó, để chúng con có thể sống theo đúng như ý muốn của Ngài. 주님 다시 뵙는 날 주님께 더 큰 칭찬과 영광을 받을 수 있도록 제 삶을 다스려 주시고 인도해 주시옵소서. Vì xin Chúa hãy cai trị và dẫn dắt đời sống của chúng con để cho 또 오늘 새로 말씀 듣는 분들이 있습니다. để cho chúng con có thể sống vì Chúa hơn nữa. Và ngày hôm nay cũng có những người mới đến nghe lời của Chúa. 이분들 마음에 말씀이 심겨지고 꼭 구원받을 수 있도록 도와주시길 간절히 기도드립니다. Con khao khát cầu nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ để lời của Chúa sẽ được gieo vào trong tấm lòng của những người mới này. 저희를 언제나 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện để dành cho Chúa Giêsu Christ. Amen. 아멘.